Chào mừng các bạn đến với Nhím Review, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Hạ Tư Di chưa bao giờ nghĩ có một ngày cô sẽ phải mặc váy cưới, khoác khăn voan trắng muốt, bước lên xe hoa không phải vì tình yêu, mà là vì nghĩa vụ, vì chữ hiếu và vì một tờ hợp đồng thương mại giữa hai gia tộc đang rơi vào khủng hoảng. Cô ngồi lặng trong phòng trang điểm rộng lớn, đôi mắt đen sâu thẳm phản chiếu hình bóng của chính mình, một cô gái xinh đẹp đến mức hoàn hảo, nhưng đôi môi lại mím chặt như cố che giấu cơn sóng ngầm đang cuộn trào trong lòng. Tiếng ồn ào bên ngoài không ảnh hưởng được đến sự lạnh lẽo đang chiếm giữ trong tâm trí cô. Hôm nay là ngày cô lên xe hoa, là ngày cô trở thành vợ của Lục Kinh Hạo, tổng tài bí ẩn của Lục thị, người đàn ông mà cả giới thương trường đồn thổi rằng đã bị liệt hai chân sau một vụ tai nạn nghiêm trọng và từ đó sống ẩn dật, không xuất hiện trước công chúng suốt 3 năm nay. Tư Di, đã đến giờ rồi, đi thôi con, tiếng mẹ cô vang lên từ ngoài cửa, dịu dàng nhưng xen lẫn lo lắng. Hạ Tư Di siết chặt tay, hít sâu một hơi rồi đứng dậy, bước từng bước nặng nề như đang đi vào nơi chôn vùi thanh xuân của mình. Không ai trong Hạ gia biết rằng cô đã từng có một giấc mơ, một hoài bão riêng, một ước mơ giản dị là trở thành nhà thiết kế thời trang, sống tự do, kết hôn với người mình yêu. Nhưng rồi biến cố ập đến, Hạ thị liên tiếp bị vùi dập bởi các công ty đối thủ, những khoản nợ chồng chất, ngân hàng đòi siết tài sản, cổ đông bán tháo cổ phiếu. Chỉ trong vòng 3 tháng, gia tộc từng huy hoàng của cô rơi xuống bờ vực phá sản. Và rồi người đàn ông ấy, Lục Kinh Hạo, xuất hiện như một vị cứu tinh, với điều kiện duy nhất, cưới cô. Hạ Tư Di đã từng phản kháng, đã từng nổi giận, đã từng hét lên với cha mình rằng cha đang bán con gái mình như một món hàng đấy à. Nhưng cuối cùng cô vẫn gật đầu, vì bà nội đang nằm viện, vì người mẹ suốt ngày lo lắng đến mất ngủ, và vì người cha đang cúi đầu trước kẻ khác để xin một cơ hội sống còn. Đám cưới diễn ra ở một biệt thự riêng thuộc vùng ngoại ô, nơi không có nhà báo, không có truyền thông, chỉ có hai gia đình và vài khách mời thân cận. Khi Hạ Tư Di bước vào lễ đường, ánh mắt của cô không tìm kiếm chú rể, cô đã quá mệt mỏi để quan tâm đến người đàn ông đó trông như thế nào. Khi tiếng nhạc cất lên, người đàn ông ngồi trên xe lăn được đẩy ra từ phía sau tấm rèm nhung đỏ, cả khán phòng lặng đi trong vài giây. Lục Kinh Hạo mặc bộ vest đen may đo tinh xảo, khuôn mặt tuấn tú nhưng lạnh lùng như điêu khắc, sống mũi cao, ánh mắt sâu thẳm như đại dương trong đêm tối. Nếu không vì chiếc xe lăn, anh ta có lẽ là mẫu đàn ông khiến mọi cô gái si mê. Ánh mắt họ giao nhau trong thoáng chốc rồi lại rời đi như hai người xa lạ. Cha cô và luật sư của Lục thị lên đọc bản hợp đồng hôn nhân trước mặt hai người, trong đó ghi rõ sau khi kết hôn, Hạ Tư Di sẽ là vợ hợp pháp của Lục Kinh Hạo trong thời hạn 3 năm, đổi lại Lục thị sẽ bơm vốn cho Hạ thị hồi sinh. Cô cầm bút ký mà không run tay, nhưng lòng cô như có dao cứa. Xin mời cô dâu chú rể trao nhẫn, người chủ hôn nói. Và chính lúc đó, lần đầu tiên Lục Kinh Hạo lên tiếng, giọng anh trầm, hơi khàn nhưng rõ ràng từng chữ, đưa tay em đây. Hạ Tư Di hơi ngập ngừng, nhưng vẫn đưa tay ra. Anh đeo chiếc nhẫn bạch kim lên ngón áp út của cô. Ánh mắt anh dừng lại nơi bàn tay nhỏ nhắn một lúc lâu, rồi như chưa từng tồn tại khoảnh khắc thân mật ấy. Anh rút tay về và ra hiệu cho trợ lý đẩy xe rời khỏi lễ đường, để lại cô đứng lặng lẽ giữa hàng trăm ánh nhìn. Không một lời chúc phúc nào khiến cô cảm thấy ấm lòng, không một cái ôm nào từ người thân có thể an ủi trái tim đang rỉ máu của cô. Đêm đó, cô được đưa về biệt thự riêng của anh, nơi mà cô sẽ phải sống 3 năm tiếp theo như một người vợ danh nghĩa. Biệt thự lạnh lẽo, hiện đại và không có hơi người. Căn phòng tân hôn bài trí đơn giản, giường king size phủ ga trắng tinh tươm, một lọ hoa hồng được đặt ở đầu giường. Khi cô bước vào, anh đã ở đó, ngồi trên xe lăn, quay lưng về phía cô. Anh, có cần tôi giúp gì không? Cô cất giọng nhẹ nhàng nhưng đầy xa cách. Anh không quay lại, chỉ lạnh lùng nói, không cần, tôi quen rồi. Rồi anh rời khỏi phòng, để lại cô một mình trong sự trống rỗng đến nghẹt thở. Cô không biết phải vui vì anh không đụng vào mình hay phải sợ vì anh quá lạnh nhạt. Suốt 2 tuần sau đó, hai người sống như người dưng trong cùng một mái nhà, mỗi người một thế giới. Gặp nhau chỉ lúc ăn cơm,
còn lại anh gần như biến mất trong phòng làm việc hoặc đi trị liệu, cho đến một đêm, khi cơn mưa mùa hạ trút xuống ngoài trời, tiếng sấm vang lên giữa khoảng lặng. Hạ Tư Di chợt tỉnh dậy vì nghe tiếng cửa mở, cô chưa kịp bật đèn thì một bóng người đã ngồi xuống mép giường, bàn tay lạnh lẽo lướt nhẹ trên gò má, khiến cô rùng mình. Lục Kình Hạo. Cô hoảng hốt, bật dậy định bật đèn thì bị anh giữ lại. Đừng bật đèn, giọng anh khàn khàn. Tôi không muốn em thấy con người thật của tôi. Tim cô đập nhanh, rất nhanh. Cô không hiểu anh đang nói gì. Anh uống rượu sao? Cô hỏi, nhưng đáp lại chỉ là một cái cười nhẹ đầy mỉa mai. Không, tôi chỉ mượn rượu để quên đi nỗi chán ghét bản thân mình. Bàn tay anh lần theo cổ cô. Không mạnh nhưng đủ khiến cô không dám cử động. Cô bối rối, sợ hãi và cả tò mò. Vì lần đầu tiên anh lại gần cô đến vậy. Anh, đang làm gì vậy? Cô cố giữ bình tĩnh, nhưng lời nói lại run rẩy. Chẳng phải em cũng chỉ là một cô dâu hợp đồng sao? Vậy thì việc của em là làm tròn vai trò của mình. Câu nói ấy như nhấn chìm mọi phòng bị trong lòng cô. Nhưng ngay khi cô cho rằng anh sẽ cưỡng ép mình, thì anh lại buông cô ra, đứng dậy quay lưng đi. Xin lỗi, tôi chỉ muốn thử xem em có sợ tôi không. Rồi anh rời khỏi căn phòng, để lại cô với hàng trăm câu hỏi không lời đáp. Từ đêm hôm đó, cô bắt đầu nhìn anh bằng con mắt khác. Người đàn ông này thật sự là ai? Một người tàn tật yếu đuối hay một con sói đang ẩn mình chờ thời cơ? Cô không biết, nhưng bản năng mách bảo cô rằng cuộc hôn nhân này không đơn giản chỉ là hợp đồng. Đêm mưa vẫn chưa tạnh, từng giọt rơi lộp bộp trên khung cửa kính, tạo nên một bản nhạc u sầu cho những kẻ cô đơn. Hạ Tư Di ngồi thẫn thờ trước gương, chiếc áo ngủ lụa trắng mềm mại ôm sát lấy dáng người mảnh khảnh, nhưng không thể che đi sự lạnh lẽo đang bao trùm lấy cô. Không ai trong căn biệt thự này nhắc đến hai chữ đêm tân hôn, không pháo, không rượu mừng, không hoa cưới, chỉ có sự im lặng đến đáng sợ như một bản án treo lơ lửng trong không khí. Cô cứ ngồi như thế hàng giờ đồng hồ, mắt dán vào hình ảnh phản chiếu của chính mình, đôi môi anh đào đã mất màu, gương mặt tiều tụy trong ánh đèn mờ ảo. Cô cảm thấy mình như một con rối bị ném vào sân khấu của một vở kịch bi thương mà chẳng hề biết trước kịch bản. Khi đồng hồ điểm 12 giờ đêm, cửa phòng bỗng nhẹ nhàng mở ra. Cô quay đầu lại, tim như muốn nhảy khỏi lồng ngực khi thấy bóng dáng quen thuộc của người chồng tàn tật đang đứng đó. Không phải ngồi, là đứng, chính xác là đang bước đi, từng bước vững vàng như thể chưa từng có bất cứ chấn thương nào trên cơ thể. Cô lập tức đứng bật dậy, ánh mắt trợn to vì kinh ngạc. Anh không bị liệt. Giọng nói cô vỡ vụn như gió thổi qua tấm kính mỏng. Người đàn ông trước mặt cô không vội trả lời. Anh mặc một chiếc áo sơ mi đen không cài nút, để lộ phần ngực rắn chắc, cơ bụng rõ ràng, dáng người cao lớn như tượng tạc bước chậm về phía cô, từng bước chân như đang dẫm lên sự thật mà bấy lâu cô tưởng là niềm tin. Anh lừa tôi. Cô gắt lên, lùi lại nhưng chân vấp vào thành giường khiến cả người ngã nhào xuống. Anh không đỡ cô, chỉ đứng đó, ánh mắt tối sầm như vực sâu không đáy. Tôi chưa từng nói tôi bị liệt. Giọng anh trầm và đều như một lưỡi dao lướt trên da thịt, không gắt nhưng đủ rạch ra từng đường máu mảnh. Cả thế giới này đều tin điều đó, ngay cả người vợ trên giấy của anh cũng bị lừa. Cô giận dữ, nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Anh ngồi xuống mép giường, không đụng vào cô, nhưng lại đủ gần để hơi thở anh phả vào cổ cô, nóng bỏng và ám muội. Tôi cần một cái cớ để tránh tất cả những người phụ nữ đến vì tiền và quyền lực. Một người bị liệt sẽ khiến họ chùn bước. Chỉ có em là ngoại lệ duy nhất. Câu nói ấy như một cú tát vào lòng tự tôn của cô. Cô vùng dậy, đánh vào ngực anh liên tục. Anh dùng tôi để che mắt thiên hạ. Anh biến tôi thành con cờ trong một ván cờ quái đản của anh. Cô hét lên, nước mắt ướt đẫm gương mặt. Anh không tránh, để mặc cho cô đánh. Như thể những cú đánh ấy là sự trừng phạt mà anh chấp nhận. Một lúc sau, khi cô kiệt sức, anh mới đưa tay giữ lấy cổ tay cô. Ánh mắt dịu lại nhưng vẫn sắc bén. Tư Di, em nghĩ xem, nếu tôi thật sự muốn chơi trò đùa với hôn nhân, tại sao tôi lại chọn em? Câu hỏi khiến cô khựng lại. Đúng vậy, giữa hàng trăm người phụ nữ ngoài kia sẵn sàng đổi cả danh tiết để được gả vào Lục gia, tại sao anh lại chọn một Hạ Tư Di đang trên bờ vực phá sản, một người không có gì trong tay ngoài vẻ ngoài xinh đẹp
và một cái họ không còn giá trị trên thương trường. Cô muốn hỏi, nhưng lại không dám mở miệng, bởi vì câu trả lời nằm trong ánh mắt anh, ánh mắt chứa đựng một thứ gì đó sâu hơn cả sự sắp đặt. Tôi không tin, cô lẩm bẩm, giọng như đứt quãng. Anh đưa tay lau giọt nước mắt trên má cô, ngón tay lành lạnh chạm nhẹ, nhưng khiến tim cô như nghẹt thở. Em không cần tin ngay bây giờ, nhưng rồi em sẽ biết, tôi chưa từng lựa chọn sai. Nói rồi anh đứng dậy, bước về phía cửa, nhưng trước khi mở cửa, anh quay lại, ánh mắt nghiêm nghị, từ giờ trở đi, tôi không cần em diễn vai một người vợ hợp đồng nữa, tôi muốn em sống thật, cảm thật, yêu thật. Câu nói ấy như sét đánh ngang tai, cô nhìn theo bóng anh biến mất sau cánh cửa, trái tim hỗn loạn như bị kéo căng bởi hàng trăm sợi dây vô hình, một phần muốn chạy trốn, một phần lại bị hút về phía anh. Cô nhớ lại từng cử chỉ, từng ánh nhìn mà anh dành cho cô trong suốt 2 tuần qua, tất cả đều có sự tính toán, nhưng cũng có sự quan tâm tinh tế đến khó hiểu. Sáng hôm sau, khi cô tỉnh dậy, mọi thứ trong phòng vẫn như cũ, ngoại trừ một chiếc hộp nhỏ đặt trên bàn. Cô mở ra, bên trong là một chiếc điện thoại mới, một tờ giấy ghi dòng chữ, đây là chìa khóa để em bước vào thế giới thật của tôi, cùng một tấm thẻ, mã truy cập vào phòng làm việc tầng 3, nơi từ trước đến nay luôn khóa chặt. Cô cầm tấm thẻ trong tay, lòng dâng trào sự hoài nghi, nếu cô quẹt thẻ, bước vào đó, có phải cô sẽ bước vào một mê cung không lối thoát? Nhưng cũng chính lúc đó, một phần trong cô trỗi dậy, phần can đảm, mạnh mẽ và khao khát sự thật. Tối hôm đó, cô đứng trước cánh cửa tầng 3, tay cầm thẻ run nhẹ, rồi lấy hết can đảm quẹt vào ổ, tít, cửa mở. Trước mắt cô không phải là văn phòng bình thường, mà là một thế giới ngầm của công nghệ. Màn hình giám sát phủ kín tường, bản đồ số, các đoạn video ghi hình, thậm chí có cả hồ sơ chi tiết về từng thành viên trong Hạ gia. Cô choáng váng, bước từng bước chậm rãi vào giữa căn phòng, và rồi ánh mắt cô dừng lại ở một tập hồ sơ có tên Dự án Hoa Cẩm Tú, 5X, liên quan, Hạ thị, tập đoàn Thịnh An, cái chết của Lục phu nhân. Cô mở ra, tay run bần bật, từng trang giấy như bóc trần những bí mật cô chưa bao giờ tưởng tượng. Mẹ anh, người phụ nữ được giới truyền thông ca ngợi là biểu tượng thanh lịch của Lục gia, đã chết trong một tai nạn được dàn dựng, và một phần mảnh ghép vụ việc đó có liên quan đến cha cô. Không thể nào. Cô lùi lại, ngồi phịch xuống ghế, mắt hoa lên vì sốc. Trong khoảnh khắc ấy, cánh cửa phía sau mở ra, Lục Kình Hạo bước vào, vẫn dáng vẻ lạnh lùng, nhưng ánh mắt mang theo một tia đau đớn. Em đã thấy rồi, anh nói, và giờ, em hiểu vì sao tôi phải lừa em bước vào cuộc hôn nhân này. Cô không trả lời, mắt vẫn dán vào hồ sơ, đầu óc quay cuồng. Anh cưới tôi để trả thù. Giọng cô gần như nghẹn lại, ban đầu là vậy, anh không phủ nhận, nhưng sau đó, tôi không còn chắc nữa. Không khí trong phòng trở nên nặng nề, cả hai người đối mặt nhau giữa hai thế giới đối lập, một bên là dối trá, một bên là niềm tin mong manh như sương sớm, và chính giữa là một sợi dây tên gọi định mệnh, đang dần siết chặt lấy trái tim họ. Từ sau đêm đó, mọi thứ trong biệt thự như được thay máu, không còn sự lạnh lẽo câm lặng giữa hai con người sống như hai thế giới đối lập, mà thay vào đó là một bầu không khí mơ hồ, ngột ngạt, và luôn ẩn chứa điều gì đó không thể gọi tên. Hạ Tư Di vẫn chưa thể chấp nhận được việc Lục Kình Hạo không những không bị liệt, mà còn đang bí mật điều tra về cái chết của mẹ mình, một vụ án đầy uẩn khúc có liên quan đến cha cô. Cô cũng không thể chối bỏ một sự thật khác, đang hiện rõ từng ngày trong lòng mình, rằng người đàn ông ấy, dù có mưu mô đến đâu, vẫn đang từng bước bước vào trái tim cô như một kẻ xâm lăng im lặng, nhưng nguy hiểm. Mỗi buổi sáng thức dậy, cô đều thấy trong nhà có gì đó thay đổi, khi thì là một bó hoa cẩm tú cầu đặt trên bàn ăn, loài hoa tượng trưng cho lòng biết ơn và lời xin lỗi, khi thì là hộp sữa hạnh nhân đúng loại cô thích đặt ngay bên cạnh ly cà phê anh uống. Lúc đầu cô nghĩ đó là do người giúp việc, nhưng đến khi thấy dòng chữ viết tay quen thuộc trên mảnh giấy nhỏ, kèm theo, uống vào để ngủ ngon hơn, đừng tự hành hạ mình vì người khác nữa, cô mới nhận ra tất cả đều là do anh, Lục Kình Hạo làm. Sự mâu thuẫn trong anh khiến cô không thể lý giải, người đàn ông đó có thể lạnh lùng đến đáng sợ,
nhưng đồng thời cũng biết quan tâm đến từng chi tiết nhỏ nhặt nhất của cô, như thể anh đã sống cùng cô hàng năm trời, chứ không phải chỉ vài tuần. Anh muốn gì ở tôi? Cô hỏi khi một lần tình cờ chạm mặt anh trong thư phòng, nơi anh thường ở suốt nhiều giờ liền để làm việc hoặc đọc sách. Anh ngẩng lên khỏi tài liệu, đặt bút xuống, ánh mắt sâu thẳm nhìn xoáy vào cô. Tôi muốn em không còn coi đây là một cuộc giao dịch. Câu nói ấy khiến cô khựng lại, tim như ngừng đập trong một giây. Tôi không thể tin một người lừa tôi từ đầu đến cuối, cô nói, cứng rắn. Vậy thì tôi sẽ khiến em tin theo cách khác. Anh đáp ngắn gọn, rồi đứng dậy bước về phía cô. Khoảng cách giữa hai người rút ngắn từng chút một, cho đến khi hơi thở anh gần kề bên tai cô. Tôi sẽ khiến em yêu tôi, Hạ Tư Di, không phải bằng những lời hứa sáo rỗng, mà bằng sự thật về tôi, về cái chết của mẹ tôi, và về tất cả những gì em nghĩ em biết về gia đình mình. Cô lùi lại, tim loạn nhịp, không phải vì sợ, mà vì ánh mắt anh quá chân thật, quá đỗi kiên định, như thể trong đó chưa từng tồn tại ý niệm của một kẻ trả thù. Tối hôm ấy, anh rủ cô cùng dùng bữa tối trong phòng ăn chính, một điều chưa từng xảy ra kể từ khi họ kết hôn. Căn phòng được thắp sáng bằng nến, ly rượu vang đỏ sóng sánh trong tay anh, ánh lửa lung linh phản chiếu lên sống mũi cao thẳng và làn môi mím chặt, như thể mọi thứ đều đã được sắp đặt. Cô ngồi đối diện anh, trong chiếc váy màu ngọc trai mà trợ lý anh đưa đến tận phòng trước đó, kèm theo lời nhắn, tối nay sẽ là một đêm khác. Cô không hiểu ý anh là gì, nhưng vẫn mặc, không phải vì muốn chiều lòng anh, mà vì trong lòng bỗng có một giọng nói vang lên rằng, đừng sợ, hãy đối mặt đi. Bữa tối diễn ra trong yên lặng, chỉ có tiếng dao dĩa và tiếng gió thổi ngoài ban công. Em không hỏi tôi, tại sao lại chuẩn bị mọi thứ thế này? Anh chủ động mở lời, cô ngẩng lên, nhấp một ngụm rượu rồi đáp, vì anh muốn chơi trò giả vờ yêu đương. Anh bật cười, tiếng cười trầm khàn vang lên đầy mị lực, khiến lòng cô run lên như chạm phải dây đàn. Không, tôi chưa từng giả vờ trong bất cứ điều gì, tôi muốn chạm vào. Ánh mắt anh rời khỏi ly rượu, dừng lại nơi xương quai xanh tinh tế lộ ra dưới lớp vải mỏng của cô. Ánh nhìn mang theo sự chiếm hữu, không hề che giấu, chạm vào. Cô nheo mắt, nửa nghi ngờ nửa dè chừng. Anh đứng dậy, bước vòng qua bàn và cúi xuống thì thầm bên tai cô. Tôi muốn chạm vào trái tim em, chứ không phải thân thể em. Câu nói ấy khiến cả người cô như bị rút hết sức lực. Cô không đáp, chỉ ngồi lặng, mắt nhìn về phía đèn chùm như trốn tránh sự thật rằng tim mình đang đập mạnh một cách điên cuồng. Sau bữa tối, anh không quay lại thư phòng như thường lệ, mà dẫn cô ra vườn sau biệt thự, nơi được trang trí bằng hàng trăm bóng đèn vàng nhỏ, treo lơ lửng trên giàn hoa hồng trắng. Đẹp quá, cô bất giác thốt lên khi nhìn thấy cảnh tượng như bước ra từ giấc mơ ấy. Anh không nói gì, chỉ đưa tay ra muốn khiêu vũ với tôi không? Ở đây, cô kinh ngạc, không nhạc, không sàn, chỉ có anh và tôi, đủ rồi. Anh đáp, rồi không đợi cô đồng ý, kéo nhẹ tay cô vào lòng. Anh đặt một tay sau lưng cô, tay còn lại nắm tay cô áp vào ngực anh. Em nghe được không? Trái tim tôi đang đập, vì em. Thì thầm ấy như một liều thuốc mê khiến cô không còn chống cự. Cô để mặc bản thân lướt theo từng bước chân của anh. Dù không có nhạc, nhưng không khí quanh họ như vang lên một bản giao hưởng lặng thầm, dịu dàng nhưng sâu lắng. Cả hai xoay tròn dưới ánh đèn vàng, giữa khu vườn hoa, như thể thế giới bên ngoài đã bị khóa lại. Cô không còn nghĩ đến hợp đồng, đến mối thù giữa hai gia tộc, đến cái chết của mẹ anh, hay món nợ của Hạ Thị. Cô chỉ còn lại là một người phụ nữ đang rơi vào vòng tay của một người đàn ông mà cô không thể hiểu nổi, nhưng cũng không thể ngăn mình bị cuốn vào. Khi điệu nhảy kết thúc, anh vẫn không buông cô ra, mắt nhìn sâu vào mắt cô. Tư Di, em có thể ghét tôi, có thể muốn rời xa tôi, nhưng xin em đừng phủ nhận cảm xúc đang tồn tại giữa hai chúng ta. Đừng giả vờ em không cảm thấy gì. Cô cắn môi, quay đi, giấu đi đôi mắt đang ươn ướt. Tôi không chắc đâu là thật, đâu là giả nữa. Cô nói, giọng run lên vì xúc động. Anh đưa tay nâng cằm cô, buộc cô phải nhìn thẳng vào anh. Thế thì để tôi chứng minh bằng thời gian. Và rồi, anh đặt một nụ hôn lên trán cô, nhẹ như một lời thề nguyện, như một cạm bẫy ngọt ngào mà cô biết mình nên tránh xa, nhưng lại chẳng thể làm gì ngoài việc bước từng bước sâu hơn vào. Từ đêm đó,
Anh bắt đầu xuất hiện trong cuộc sống của cô như một người chồng đúng nghĩa, mỗi sáng cùng ăn sáng, mỗi tối cùng đi dạo. Anh kể cho cô nghe những chuyện nhỏ nhặt về công ty, về tuổi thơ anh, về mẹ anh, những câu chuyện tưởng như vô thưởng vô phạt, nhưng lại khắc sâu vào lòng cô một hình ảnh khác, một người đàn ông từng chịu tổn thương, từng sống trong bóng tối nhưng vẫn cố gắng tìm ánh sáng. Cô dần thôi cảnh giác, thôi phản kháng, và thay vào đó là lắng nghe, là chú ý từng thay đổi trong anh, cho đến một ngày, cô nhận ra trái tim mình đã bắt đầu lệch nhịp mất rồi. Hạ Tư Di không biết từ khi nào mình đã hình thành thói quen ngồi im bên cửa sổ mỗi sáng, nhìn ánh nắng đầu ngày len lỏi qua tán cây, nơi có bóng dáng người đàn ông cao lớn bước qua khu vườn phía sau để tập thể dục. Mỗi cử động của anh đều gọn gàng, mạnh mẽ, chuẩn xác như một vũ điệu quyền lực mà người ngoài không ai tin rằng chỉ vài tuần trước người ta vẫn nghĩ anh phải ngồi xe lăn suốt đời. Cái sự thật trần trụi đó chưa bao giờ phai trong tâm trí cô. Nhưng điều khiến cô mất ngủ từng đêm không phải là chuyện anh lừa dối cô về tình trạng cơ thể, mà là sự ngọt ngào đầy mâu thuẫn anh đang dày công vun đắp suốt những ngày qua. Lục Kinh Hạo khiến cô cảm thấy như mình là trung tâm thế giới, là người duy nhất anh muốn gần gũi, muốn quan tâm, muốn chạm vào bằng ánh mắt, bằng từng cử chỉ và từng câu nói đầy ẩn ý. Nhưng chính vì thế mà cô càng sợ, càng hoang mang, càng thấy mình như con cá đang mắc vào lưới. Mỗi lần anh cười với cô đều tự hỏi có bao nhiêu phần là thật. Mỗi khi anh lặng lẽ để một hộp bánh vị caramel, vị cô thích nhất, trước cửa phòng, cô lại giật mình tự vấn, có phải đó là một chiêu trò khác, một cái bẫy khác? Tư Di, em không định ra ngoài sao? Trời hôm nay rất đẹp, giọng anh vang lên phía sau làm cô giật mình, quay lại thấy anh đã đứng đó, áo sơ mi trắng sắn tay, tay cầm tách trà khói bay lơ lửng. Nụ cười nhàn nhạt khiến cô không biết nên nhìn vào mắt anh hay tránh đi. Tôi không có tâm trạng, cô nói, toan bước đi thì anh đưa tay cản. Tôi đã đặt bữa trưa ngoài ban công rồi, ít ra hãy nể mặt tôi một lần. Ánh mắt anh không mang theo mệnh lệnh, chỉ có một thứ gì đó giống như khẩn cầu. Nhẹ nhàng nhưng khiến cô không thể từ chối. Cô gật đầu, miễn cưỡng bước ra ban công nơi nắng chiếu vừa đủ ấm. Bàn ăn được phủ khăn trắng, điểm xuyết vài nhành oải hương tím dịu nhẹ. Món ăn không cầu kỳ nhưng tinh tế, chỉ có hai người, một bầu trời và một khoảng lặng đủ để làm nền cho trái tim đang đập lệch đi từng nhịp. Em đang nghĩ gì? Anh hỏi, mắt không rời khỏi gương mặt cô. Anh muốn tôi nghĩ gì? Cô đáp lại, có chút gai góc. Anh nhún vai, tôi chỉ hy vọng em đừng nghĩ tôi là một kẻ hoàn toàn xấu xa. Cô bật cười, một nụ cười nhẹ nhưng chứa đầy ngụ ý. Tôi chưa từng nghĩ anh xấu, tôi chỉ không tin anh. Câu trả lời khiến anh im lặng, một lúc sau mới nhẹ giọng, tôi có thể hiểu, nhưng tôi sẽ không ép em phải tin tôi ngay. Tôi chỉ muốn được ở gần em, được quan sát em, được biết em vui hay buồn mỗi ngày. Cô nhìn thẳng vào mắt anh, cố tìm một tia giả tạo, nhưng điều khiến cô bối rối là không có. Những lời anh nói, ít nhất là lúc này, hoàn toàn giống một người đang yêu thật lòng. Điều đó khiến cô sợ, sợ rằng nếu lún sâu hơn nữa, cô sẽ không đủ sức bước ra khi phát hiện mọi thứ là giả. Đêm đó, cô không ngủ được, nằm trên giường trằn trọc giữa bóng tối. Chỉ một bức tường ngăn cách giữa phòng cô và phòng anh, nhưng cô có cảm giác người đàn ông đó như đang hiện diện trong từng suy nghĩ, từng nhịp thở của cô. Cô nhớ lại buổi chiều hôm ấy, lúc anh lặng lẽ khoác áo cho cô khi trời bắt đầu nổi gió. Ánh mắt anh lúc đó không hề có dục vọng, chỉ có sự che chở, ấm áp và một thứ gì đó giống như chờ đợi, như thể anh đang đợi cô mở lòng, đợi cô tin anh, đợi cô bước ra khỏi lớp vỏ bọc kiêu hãnh và tổn thương. Anh đã từng yêu ai chưa? Cô hỏi vào sáng hôm sau, khi anh đang đọc báo trong phòng khách. Anh ngẩng đầu, ánh mắt dừng lại vài giây rồi mỉm cười. Tôi từng yêu, nhưng chỉ một lần, và tôi nghĩ tôi vẫn đang yêu. Câu trả lời khiến cô chết lặng, tim cô đập lệch một nhịp. Cô không dám hỏi người đó là ai, bởi vì trong thâm tâm, cô sợ rằng nếu anh nói là em, thì cô sẽ không đủ lý trí để giữ mình tỉnh táo nữa. Cô đang rung động, đó là điều không thể phủ nhận, nhưng lý trí vẫn đang gào thét rằng đừng vội, đừng tin, đừng trao trái tim cho một người đàn ông mà quá khứ của anh là một mê cung chưa lời giải. Vài ngày sau,
cô nhận được cuộc gọi từ mẹ. Tư Di, cha con đang gặp vấn đề với dự án tái cấu trúc. Con có thể nhờ bên Lục Thị giúp được không? Mẹ cô nói trong lo lắng. Cô không trả lời ngay, chỉ im lặng, bởi vì cô biết một khi mở lời với anh, thì ranh giới giữa người vợ hợp đồng và người phụ nữ dựa dẫm sẽ chính thức bị xóa bỏ. Tối đó, cô không ăn tối cùng anh, chỉ ngồi thẫn thờ trước ban công, tay cầm ly rượu, ánh mắt rối loạn. Anh bước tới, đứng cạnh cô, không hỏi gì, chỉ im lặng. Cuối cùng cô nói, nếu tôi xin anh giúp đỡ gia đình tôi một lần nữa, anh sẽ nghĩ gì? Tôi sẽ nghĩ rằng em cuối cùng cũng coi tôi là người có thể dựa vào. Câu trả lời ấy khiến nước mắt cô bất ngờ lăn dài. Tôi không muốn anh nghĩ tôi lợi dụng anh. Cô nói qua tiếng nấc. Anh đưa tay lau nước mắt cho cô, nhẹ nhàng như thể đã quen với việc này từ lâu. Tư Di, tôi tình nguyện để em lợi dụng, miễn là em còn ở cạnh tôi. Câu nói ấy như chiếc khóa cuối cùng mở tung cánh cửa phòng thủ trong lòng cô. Và lần đầu tiên kể từ khi bước vào cuộc hôn nhân này, cô dựa đầu vào vai anh, không hỏi, không nghi ngờ, không phân tích đúng sai. Chỉ đơn giản là cần một nơi để tựa vào trong cơn hỗn loạn của cuộc đời. Và Lục Kinh Hạo, người đàn ông mà cô từng nghĩ là kẻ lừa đảo, đang dần trở thành điểm tựa duy nhất cô muốn giữ lấy. Đó là một buổi chiều mưa không báo trước, khi từng hạt nước xám xịt rơi lách tách lên mái hiên biệt thự, như tiếng nhịp tim của cô đang nặng dần theo từng hơi thở. Hạ Tư Di ngồi trong thư viện tầng 2, nơi duy nhất trong ngôi nhà này không bị phủ bởi sự hiện đại lạnh lùng, mà vẫn giữ được chút hơi thở cổ điển của gỗ, của giấy và của những câu chuyện ngủ quên trong sách. Cô không biết tại sao lại tìm đến nơi này, có lẽ vì những trang giấy xưa cũ luôn mang lại cho người ta cảm giác an toàn giữa một thế giới đầy toan tính, hoặc cũng có thể sâu thẳm trong cô muốn tìm kiếm một câu trả lời cho những cảm xúc ngày càng khó kiểm soát khi đứng trước người đàn ông tên là Lục Kinh Hạo. Khi cô đưa tay lướt qua những cuốn sách cổ, một tấm ảnh mỏng bất ngờ rơi ra từ giữa cuốn tiểu thuyết cũ kỹ mang tên Biển Mù, cuốn sách mà cô từng rất yêu thích năm 18 tuổi. Tấm ảnh không rõ nét, chỉ có hình một cô gái mặc váy trắng đứng bên cạnh bờ biển, mái tóc dài bị gió thổi tung. Phía xa là bóng dáng một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng đang quay lưng lại, hình ảnh mờ ảo, nhưng có gì đó rất quen thuộc, khiến tim cô bất giác nhói lên. Cô lật mặt sau tấm ảnh, dòng chữ viết tay bằng mực nhòe đã phai theo thời gian, nhưng vẫn đọc được từng từ. Cẩm Phả, tháng 7, năm đó, em đứng dưới mưa, còn anh thì không dám bước đến. Cô sững người, tấm ảnh này, sao lại có trong sách? Cẩm Phả, tháng 7. Đó là năm cô trốn nhà đi du lịch một mình sau khi thi đại học. Chuyến đi đầu tiên, cũng là lần duy nhất cô từng phá vỡ quy tắc sống ngoan ngoãn của mình. Cô đã đến bãi biển Cẩm Phả, nơi có cơn mưa đầu mùa bất ngờ đổ xuống vào buổi chiều tà. Cô nhớ rất rõ ngày hôm đó, mình đã bị trộm mất điện thoại, cả người ướt sũng, không có nơi trú. Và chính khi ấy, có một người đàn ông trẻ xuất hiện, che ô cho cô từ phía sau, không nói gì, chỉ lặng lẽ cùng cô đi dọc bãi biển về nhà nghỉ. Anh ta không để lại tên, chỉ để lại một chiếc khăn tay, rồi biến mất vào đêm mưa như thể chưa từng tồn tại. Cô đã luôn tự hỏi người đó là ai. Đôi mắt anh khi ấy lạnh lùng mà buồn bã, khác biệt hẳn với những kẻ tán tỉnh ồn ào cô từng gặp. Không thể nào, cô lẩm bẩm, ánh mắt như đóng đinh vào dòng chữ trên ảnh. Cô bước nhanh xuống tầng 3, nơi có phòng làm việc của Lục Kinh Hạo, định hỏi anh cho ra lẽ, nhưng khi đến gần cửa, cô khựng lại vì nghe thấy giọng nói bên trong. Tôi đã tìm tấm ảnh đó khắp nơi, nếu cô ấy thấy thì cũng tốt, ít nhất cô ấy sẽ biết tôi không phải một kẻ xa lạ. Là giọng anh, rõ ràng, trầm thấp, không chút phòng bị. Cô nín thở, tim đập mạnh, trong lòng trào dâng một thứ cảm xúc khó tả. Anh đang nói về cô, về kỷ niệm mà cô tưởng mình là người duy nhất nhớ. Hóa ra, người đàn ông che ô cho cô năm đó chính là Lục Kinh Hạo. Nhưng tại sao anh không nói ra? Tại sao giấu chuyện đó? Cô lặng lẽ rút lui, tim như bị bóp nghẹt, tay siết chặt tấm ảnh đến mức in hằn dấu ngón tay. Cô trở về phòng, ngồi trên ghế, mắt nhìn mưa rơi ngoài cửa, mà không thể dừng lại dòng ký ức đang tuôn trào. Mọi thứ dần ghép lại như một bức tranh, còn thiếu mảnh ghép cuối cùng.
Ánh mắt anh khi lần đầu cô bước vào lễ đường, không ngạc nhiên, không bối rối, mà như thể đã quen thuộc từ lâu. Ánh mắt đó chính là ánh mắt năm ấy. Người đàn ông ấy từ ngày đầu đã nhận ra cô, còn cô thì bị đặt vào một trò chơi không hề hay biết. Đêm đó, cô không ăn tối, cũng không ra khỏi phòng. Ánh đèn trong phòng không bật, chỉ có ánh sáng từ điện thoại hắt lên. Khuôn mặt cô mờ nhạt, cô gõ tên Lục Kình Hạo Cẩm Phả 5 vào thanh tìm kiếm. Kết quả cho ra một bài báo cũ kỹ về một vụ tai nạn tại bến tàu gần đó, nơi trùng khớp với thời điểm cô đi dạo cùng người đàn ông giấu mặt. Trong bài viết có đề cập một chi tiết lạ, người thừa kế Lục Thị khi ấy mới được đưa vào danh sách kế nhiệm, từng mất tích vài tiếng đồng hồ tại vùng biển này. Không rõ nguyên nhân, cô ngồi sững người, mọi thứ quá trùng hợp để là ngẫu nhiên. Và rồi điện thoại đổ chuông, là anh, Tư Di, em vẫn ổn chứ? Tôi đứng ngoài phòng đã hơn 10 phút, giọng anh vang lên qua loa, nhưng rõ ràng đang lo lắng, cô không biết phải trả lời thế nào. Cuối cùng chỉ nói, tôi đang nghĩ, liệu anh còn bao nhiêu chuyện giấu tôi nữa? Im lặng bao trùm 2 đầu giây, rồi anh thở dài, em đã biết rồi, một câu đơn giản nhưng đủ thừa nhận mọi điều. Anh ở đó, năm ấy, đúng không? Cô hỏi lại giọng khàn đi, phải, anh đáp, tại sao không nói? Anh đã biết tôi từ trước, vậy mà còn để tôi nghĩ anh là người xa lạ, bởi vì khi gặp lại em, tôi đã không còn là người đàn ông trong cơn mưa năm ấy nữa rồi. Tôi là Lục Kình Hạo, kẻ mang theo thù hận và những toan tính phức tạp. Tôi sợ nếu em biết, em sẽ căm ghét tôi vì làm bẩn đi ký ức đẹp đẽ đó. Anh nói chậm rãi, từng chữ như đâm sâu vào lòng cô. Cô im lặng, lòng như biển động, không biết là giận, là đau hay là chua xót. Người đàn ông ấy đã bước vào cuộc đời cô 2 lần, một lần vô tình, một lần cố ý, và cả 2 lần đều khiến tim cô loạn nhịp. Sáng hôm sau, khi cô tỉnh dậy, một bức thư tay được đặt cạnh giường, nét chữ anh viết cứng cáp, dứt khoát, Tư Di xin lỗi vì đã giấu em, nhưng tôi thật sự chưa từng quên em, dù chỉ một ngày. Nếu được chọn lại, tôi vẫn muốn là người che ô cho em dưới cơn mưa đó, dù là với thân phận nào. Cô đọc đi đọc lại đến 3 lần, từng chữ như khắc vào tim, những gì cô tưởng là ngẫu nhiên nay lại hóa ra là sắp đặt từ một định mệnh xa xưa. Và chính lúc đó, cô nhận ra mình đã không còn đường lui nữa, bởi vì trái tim cô đã bắt đầu thuộc về anh từ rất lâu rồi, chỉ là cô chưa từng nhận ra. Buổi sáng hôm ấy, Hạ Tư Di đứng trước cửa phòng làm việc của Lục Kình Hạo rất lâu, tay nắm chặt cánh cửa gỗ sơn đen, nhưng chưa đủ dũng khí để gõ. Trong lòng cô như có hàng trăm luồng cảm xúc xô đẩy nhau, vừa giận dữ, vừa tò mò, vừa sợ hãi nhưng lại không thể nào quay đầu. Bởi vì khi biết người đàn ông năm đó là anh, khi biết anh đã nhìn thấy cô trong khoảnh khắc mong manh nhất mà không hề nói ra, cô bỗng nhận ra, cuộc hôn nhân tưởng như được sắp đặt, vì thù hận ấy thực chất lại là một vòng tròn vận mệnh lớn hơn rất nhiều. Và rồi, không chịu nổi sự giằng xé trong lòng, cô gõ cửa, từng tiếng gõ như đập thẳng vào tim. Một lúc sau, cánh cửa mở ra, anh đứng đó, mặc sơ mi trắng, tay áo xắn cao, mắt thâm quầng như thể cả đêm không ngủ. Khi thấy cô, ánh mắt anh dịu đi, nhưng vẫn mang theo chút dè chừng. Anh có thời gian không? Cô hỏi, giọng bình thản hơn cô nghĩ. Anh gật đầu, lui vào bên trong, không nói gì. Cô bước theo anh vào, ngồi xuống ghế đối diện bàn làm việc. Giữa họ là một chồng tài liệu được xếp ngăn nắp và một cốc cà phê đã nguội. Tôi muốn biết mọi thứ, cô nói thẳng, ánh mắt nhìn anh không né tránh. Mọi thứ về vụ tai nạn của mẹ anh, về những gì anh đang điều tra, và về lý do tại sao anh nghĩ gia đình tôi liên quan. Anh im lặng một lúc, rồi đứng dậy mở két sắt phía sau, lấy ra một tập hồ sơ dày cộm và đặt trước mặt cô. Những gì em sắp đọc có thể sẽ khiến em ghét tôi hoặc ghét chính cha mình, nhưng tôi sẽ không che giấu nữa. Anh ngồi xuống, mắt nhìn thẳng cô như muốn dằn lòng. Tôi sẵn sàng nghe, miễn là tôi được biết sự thật. Cô đáp, mở tập hồ sơ ra, từng trang giấy như thiêu đốt tay cô. Là ảnh hiện trường vụ tai nạn xảy ra cách đây 4 năm. Xe của mẹ anh bị đâm từ phía sau, lao xuống vách núi, chết ngay tại chỗ. Và phía sau bức ảnh là bản phân tích từ chuyên gia giám định, phanh xe đã bị can thiệp trước đó, nghi ngờ có người cố ý phá hoại. Cô nuốt khan,
Từng trang tiếp theo là dữ liệu di chuyển từ camera giao thông. Một chiếc xe thuộc sở hữu của Hạ Thị xuất hiện gần hiện trường vào cùng thời điểm vụ tai nạn xảy ra. Không lâu sau đó, toàn bộ camera tuyến đường bị xóa dữ liệu do lỗi hệ thống, một lỗi kỹ thuật kỳ lạ trùng khớp với thời điểm mẹ anh tử nạn. Cha tôi lái chiếc xe đó. Cô hỏi, giọng gần như thì thầm. Không, anh lắc đầu. Người lái là một nhân viên dưới quyền cha em. Người đó sau khi sự việc xảy ra đã nghỉ việc, chuyển sang nước ngoài, rồi mất tích. Cô đọc đến phần ghi chú cuối cùng. Trần Ngọc Sơn, trợ lý kỹ thuật Hạ Thị, có tiếp xúc với phanh xe của bà Lục 4 ngày trước vụ tai nạn, không rõ động cơ, có dấu hiệu nhận chỉ đạo từ cấp trên. Cô run rẩy, tay buông lỏng tờ giấy. Anh nghĩ cha tôi chỉ đạo. Tôi không khẳng định, nhưng ông ấy chắc chắn biết về vụ tai nạn và không hề hợp tác điều tra. Anh đáp, bình tĩnh đến đáng sợ. Nhưng tại sao? Tại sao cha tôi lại muốn hại mẹ anh? Cô gần như gào lên, nước mắt rơm rớm. Anh đứng dậy, đưa cô khăn giấy, giọng dịu lại, vì bà ấy phản đối dự án liên doanh giữa hai tập đoàn. Bà phát hiện có dấu hiệu rửa tiền trong giai đoạn chuẩn bị hợp tác và bà muốn cắt đứt mọi liên hệ với Hạ Thị. Tim cô đập mạnh, từng mảnh ký ức về những lần cha cô nổi giận khi nhắc đến mẹ của Lục Kình Hạo ùa về. Cô vẫn luôn nghĩ đó là mâu thuẫn thương trường thông thường, không ngờ lại là thù hận, là máu, là sinh mạng. Tôi cần biết rõ hơn, cô thì thào. Tôi không muốn tin cha mình dính líu, nhưng nếu thật sự ông ấy làm, tôi cũng không thể bao che. Ánh mắt cô lúc ấy mang theo sự quyết liệt mà anh chưa từng thấy ở cô trước đây. Và lần đầu tiên, anh khẽ gật đầu. Vậy thì từ hôm nay, em sẽ cùng tôi điều tra lại mọi thứ. Không phải với tư cách vợ chồng, mà là hai người đang tìm công lý. Cô nhìn anh, đôi mắt như lóe sáng. Anh tin tôi. Chưa hẳn, anh cười nhẹ, nhưng tôi tin rằng em muốn biết sự thật, giống như tôi. Từ hôm đó, mối quan hệ giữa họ bước sang một trang mới, không còn là trò chơi tình cảm, không còn là những buổi tối giả vờ ân cần, mà là một cuộc đồng hành kỳ lạ giữa hai con người vừa yêu vừa nghi, vừa tin vừa thận trọng. Cô bắt đầu theo anh đến phòng hồ sơ tầng hầm, nơi lưu trữ toàn bộ tài liệu nội bộ mà trước giờ chưa từng để cô chạm đến. Từng đêm, họ cùng soi xét lịch sử giao dịch giữa các công ty con, tìm lại nhân chứng cũ, truy vết người đã rời khỏi nước và lần theo từng lời khai mờ nhạt còn sót lại. Càng đào sâu, cô càng phát hiện ra những dấu hiệu bất thường mà bấy lâu nay cô không bao giờ để tâm. Hóa ra dưới lớp vỏ doanh nhân thành đạt, cha cô là người có nhiều mối quan hệ ngầm hơn cô nghĩ. Những bữa tiệc bí mật, những khoản chuyển tiền đối tác không minh bạch và cả những cú điện thoại đêm muộn với những cái tên không tồn tại trong danh bạ. Cô dần hiểu rằng để tìm được sự thật, cô phải chấp nhận việc chính mình có thể trở thành người phản bội gia đình. Nhưng nếu không làm, lương tâm cô sẽ không bao giờ được yên. Trong một đêm muộn, khi cả hai cùng xem lại đoạn ghi âm, cuộc gọi được phục hồi từ số điện thoại vô danh từng liên hệ với trợ lý Trần Ngọc Sơn. Cô nghe thấy một câu khiến toàn thân cô lạnh buốt, giải quyết bà ta sớm, trước khi bà ấy lật bài. Tôi không muốn để Lục Thị có cơ hội chối bỏ dự án này. Giọng đàn ông trong ghi âm không rõ lắm, nhưng mang âm sắc rất giống cha cô. Tay cô run lên, nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Cô không khóc vì tuyệt vọng, mà khóc vì khoảnh khắc đối diện với sự thật nghiệt ngã. Cha cô, người từng nâng niu cô như viên ngọc, rất có thể là người đứng sau vụ giết người được ngụy trang như tai nạn. Nếu là ông ấy, cô nghẹn lời, em có dám đối mặt không? Lục Kình Hạo hỏi, ánh mắt anh sâu thẳm nhưng không còn lạnh lùng như xưa nữa. Tôi không biết, cô nói, nhưng tôi sẽ không quay lưng với sự thật. Anh không nói gì thêm, chỉ đưa tay nắm lấy tay cô, không siết, không kéo, chỉ là một cái nắm nhẹ như một lời hứa ngầm. Cô nhìn anh, lần đầu tiên không còn thấy anh là kẻ đã lừa cô vào hôn nhân, mà là một người đàn ông đang cùng cô đào sâu vào vực tối của quá khứ để đi tìm ánh sáng cuối cùng. Từ sau cái đêm họ cùng nghe đoạn ghi âm định mệnh ấy, giữa Hạ Tư Di và Lục Kình Hạo như thể đã ngầm thỏa thuận một điều gì đó không thành lời. Họ không còn bàn đến tình cảm, cũng không nhắc đến cuộc hôn nhân sắp đặt ban đầu. Thay vào đó là một sự cộng hưởng lặng lẽ. Hai kẻ từng đối đầu giờ cùng đứng về một phía, không phải vì yêu, mà là vì sự thật.
Nhưng chính trong khoảng lặng ấy, tình cảm mới lặng lẽ nảy mầm, như hạt giống lặng lẽ cựa mình trong lòng đất sau cơn mưa, không rực rỡ, không phô trương, chỉ là từng cái nhìn lặng lẽ, từng cử chỉ dịu dàng nhỏ nhất mà đối phương dành cho nhau. Cô không còn né tránh anh như trước nữa, thậm chí có hôm còn chủ động pha trà, dọn lại đống tài liệu giúp anh, những chuyện mà chính cô cũng không ngờ mình sẽ làm. Anh thì luôn giữ khoảng cách vừa đủ, không xâm phạm, không ép buộc, chỉ luôn xuất hiện vào lúc cô cần, như chiếc ô giữa trời mưa tầm tã, hay ánh đèn lặng thầm khi bóng tối vây quanh. Thế nhưng sự bình yên mong manh đó không kéo dài được lâu, bởi thế lực ngầm phía sau Hạ Thị đã bắt đầu chú ý đến mối quan hệ khác thường giữa cô và anh. Và cũng chính lúc đó, cô bất ngờ nhận được một tin nhắn nặc danh, đừng tưởng Lục Kình Hạo yêu cô. Hắn chỉ đang lợi dụng cô để trả thù. Cô chẳng qua là quân cờ cuối cùng. Dòng tin ấy như một nhát dao đâm thẳng vào ngực, không phải vì cô tin nó, mà vì nó chạm đúng nỗi sợ thầm kín nhất trong cô, rằng tất cả những gì cô đang cảm nhận chỉ là một màn kịch được diễn quá xuất sắc. Cô không nói với anh về tin nhắn đó, nhưng từ hôm ấy, cô âm thầm quan sát mọi hành động của anh, ánh mắt anh khi nhìn cô, từng lần anh nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô, từng câu nói, từng biểu hiện, và thật kỳ lạ, cô không thể tìm được một kẽ hở nào chứng minh rằng anh đang giả dối, thậm chí ánh mắt anh càng nhìn lâu, lại càng khiến cô không thể dứt ra, như thể đó là nơi duy nhất cô còn muốn tin. Cho đến một buổi sáng, khi anh chuẩn bị đi họp hội đồng quản trị Lục Thị, nơi có đầy những kẻ quyền lực đứng sau anh, nhưng luôn canh cánh chuyện quyền thừa kế, cô ngập ngừng bước tới. Hôm nay, sẽ căng thẳng lắm sao? Cô hỏi, giọng nhỏ nhưng rõ ràng. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt dịu lại như mặt hồ lặng gió. Có em hỏi vậy, đột nhiên tôi thấy không căng thẳng nữa. Cô không đáp, chỉ nhìn anh chỉnh lại cổ áo, rồi bất giác đưa tay, thay anh cài lại cúc áo bị lệch. Ngón tay cô lướt qua cổ anh, chạm nhẹ vào làn da lạnh mát, và cả hai người đều im lặng, tim như lỡ một nhịp. Anh không nói gì, chỉ đưa tay nắm lấy bàn tay nhỏ đang còn trên ngực áo mình. Em đừng đi đâu hôm nay, anh nói khẽ, ở nhà thôi, có thể sẽ có người không muốn em xuất hiện bên tôi nữa. Cô ngước lên, anh đang nói ai? Gì cả tôi. Bà ấy luôn nghĩ tôi giả bệnh để giành quyền, giờ lại thấy em bên tôi, càng nghĩ tôi đang lợi dụng em làm vỏ bọc, và anh không làm thế sao? Cô hỏi, ánh mắt nửa dè dặt nửa kiêu ngạo. Anh nhìn cô rất lâu rồi mới chậm rãi nói, Tư Di, tôi có thể lợi dụng cả thế giới, nhưng tôi không bao giờ muốn em là một phần trong trò chơi đó. Cô đứng lặng đi, tim như bị vỡ ra, rồi khẽ liền lại trong một thoáng. Những lời ấy không phải hoa mỹ, không phải hứa hẹn đường mật, nhưng lại là điều chân thật nhất cô cần nghe lúc này. Khi anh rời đi, cô nhìn theo bóng anh xuống bậc thềm, tự dưng trong lòng trào lên một cảm giác lạ, một nỗi lo mơ hồ rằng hôm nay sẽ có chuyện xảy ra, và đúng như dự cảm ấy, chỉ chưa đầy 3 tiếng sau, tin tức đã tràn lên truyền thông nội bộ, hôn nhân giữa Lục Tổng và Thiên Kim Hạ Thị chỉ là hợp đồng để che giấu sự thật. Lục Tổng đã phục hồi hoàn toàn, có dấu hiệu gian lận, quyền lực và lừa dối cổ đông. Bài báo chưa đầy 100 từ, nhưng đủ khiến thị trường Lục Thị chao đảo. Các cổ đông bắt đầu chất vấn, ban giám đốc rúng động, còn người đầu tiên bị lôi ra làm mồi nhử dư luận chính là cô, Hạ Tư Di, một lần nữa trở thành mục tiêu chỉ trích, như thể cô là người giật dây mọi thứ từ đầu. Điện thoại cô reo liên tục, tin nhắn từ các phóng viên, từ người quen, từ người lạ, tất cả đều hỏi cùng một thứ, có phải cô là công cụ giúp Lục Kình Hạo lấy lại quyền lực? Cô ngồi lặng trên ghế salon phòng khách, mặt trắng bệch, tay nắm chặt điện thoại, và khi cánh cửa bật mở, anh trở về, người chưa kịp tháo cà vạt, mặt lạnh băng, ánh mắt tối sầm lại khi thấy cô. Em đọc rồi à? Họ nói tôi là công cụ, cô nói nhỏ, còn anh thì sao? Anh có thấy tôi là công cụ không? Anh không trả lời ngay, chỉ bước đến, đặt tay lên vai cô, siết nhẹ, Tư Di, từ giờ phút này, dù chuyện gì xảy ra, em tuyệt đối không được rời khỏi biệt thự. Em có thể nghi ngờ tất cả mọi người, nhưng tuyệt đối phải tin một điều, tôi sẽ không để ai tổn thương em. Giọng anh như lời thề, như lưỡi dao cắt đứt mọi hoài nghi trong cô. Cô không hỏi thêm gì nữa, không trách, không oán,
chỉ nhẹ nhàng tựa đầu vào ngực anh, nghe tiếng tim anh đập rắn rỏi giữa giông bão, như thể nơi ấy là tường thành cuối cùng. Cô còn muốn tin. Suốt cả ngày hôm đó, anh tự tay đứng ra chặn truyền thông, hủy mọi buổi họp, đồng thời tổ chức một cuộc họp nội bộ khẩn cấp, và trong cuộc họp đó, anh công khai mọi giấy tờ chứng minh quá trình điều trị của mình diễn ra hợp pháp, có sự giám sát từ y tế quốc tế. Hơn thế nữa, anh tuyên bố sẽ tạm thời rút lui khỏi ghế điều hành để tránh ảnh hưởng tới danh tiếng công ty, một hành động khiến ai cũng bất ngờ. Vì tôi yêu cô ấy, nên tôi không thể để cô ấy bị bôi nhọ chỉ vì tôi, anh tuyên bố trước toàn hội đồng, từng chữ như đinh đóng cột, như một lưỡi dao chém vào mọi lời đồn vô căn cứ. Và khi đoạn video ấy được rò rỉ ra ngoài, cả truyền thông thay đổi thái độ trong một đêm. Người ta bắt đầu nói về tình yêu của tổng tài dành cho vợ mình, thay vì hợp đồng hôn nhân, và trong chính khoảnh khắc đó, cô hiểu, người đàn ông này thực sự đã đặt cô lên hàng đầu, không vì toan tính, mà vì tình cảm, một tình cảm mà anh luôn giữ trong lòng, không ồn ào, không phô trương, chỉ bằng cách âm thầm đứng trước bão tố, che chắn cho cô bằng cả danh tiếng, bằng cả sự nghiệp, và bằng trái tim đã từng bị tổn thương đến mức tưởng như không còn biết yêu là gì nữa. Mưa rơi cả buổi chiều không dứt, bầu trời xám xịt như tâm trạng Hạ Tư Di, khi cô ngồi một mình trong thư phòng, mắt dán chặt vào màn hình laptop với hàng loạt dữ liệu mã hóa mà Lục Kình Hạo vừa gửi về từ hệ thống giám sát nội bộ của Hạ thị. Sau khi bị tấn công truyền thông và ép phải tạm lui khỏi vị trí lãnh đạo, anh càng đẩy mạnh việc điều tra âm thầm. Và hôm nay, anh gửi cho cô một bản báo cáo đặc biệt, chỉ kèm theo một dòng tin nhắn ngắn ngủi: người em cần dè chừng nhất, vẫn luôn ở cạnh em. Câu chữ như mũi dao nhỏ sắc lạnh đâm thẳng vào ngực cô, khiến cô không thể ngồi yên. Từ nhỏ đến lớn, thế giới của Hạ Tư Di chưa bao giờ quá rộng, bạn bè cô đếm trên đầu ngón tay. Và người duy nhất gắn bó với cô từ thời mẫu giáo đến tận lúc bước vào cuộc hôn nhân này, chính là Trình Giao. Cô bạn thân chí cốt, người luôn sát cánh bên cô, bảo vệ cô khỏi những đố kỵ nơi trường học, người chia sẻ từng chuyện nhỏ nhặt trong cuộc sống, và cũng là người duy nhất biết rõ mật khẩu hòm thư cá nhân, phòng ngủ riêng, thói quen sinh hoạt của cô đến từng chi tiết nhỏ. Nếu nói một người bên cạnh đủ gần để phản bội cô mà không bị phát hiện trong suốt hơn 20 năm qua, thì ngoài Trình Giao, không còn ai khác. Ban đầu cô còn cho rằng mình đang nghĩ quá lên vì cú sốc gần đây, nhưng đến khi mở tập tin thứ hai ra, trong đó là toàn bộ lịch sử chuyển tiền qua trung gian từ một tài khoản ẩn danh tới tên người thụ hưởng, Trình Giao, trợ lý chiến lược dự án Hạ thị. Lần chuyển đầu tiên bắt đầu đúng vào 3 ngày sau khi cô bị ép gả cho Lục Kình Hạo, số tiền không lớn nhưng đều đặn, càng về sau càng tăng. Điều khiến cô chết lặng không phải là con số, mà là ghi chú trong từng lần chuyển khoản, báo cáo tiến độ tiếp cận Hạ Tư Di, hoàn thành, gửi ảnh giám sát hành vi, đã nhận, hành trình hàng ngày, đầy đủ. Từng dòng từng chữ như dội thẳng vào tim cô một cú đánh không thương tiếc. Cô không thể tin, không muốn tin, nhưng mọi chứng cứ đều rõ ràng như ánh đèn giữa đêm. Trình Giao không chỉ là kẻ phản bội, mà còn là người đã bán đứng cô từ rất sớm, bán từng hành vi, từng suy nghĩ, thậm chí là cả cảm xúc mà cô từng ngỡ chỉ mình cô biết. Tay cô run rẩy, điện thoại rơi khỏi lòng bàn tay, màn hình hiện lên cuộc gọi nhỡ, Trình Giao, 3 lần liên tiếp, rồi tin nhắn vừa đến: Di à, hôm nay có rảnh không? Tớ qua biệt thự chơi nhé. Tớ mang bánh chanh em thích. Cô đọc từng chữ mà thấy nhục nhã đến mức muốn nôn. Lòng tin cô dành cho một người 20 năm chắt chiu như giọt nước giữa sa mạc, nay lại bị bóp nát dễ dàng như một cánh hoa dưới gót giày. Cô không trả lời tin nhắn, cũng không nghe máy. Thay vào đó, cô gọi cho Kình Hạo. Em phát hiện rồi. Giọng cô lạnh như băng. Anh không ngạc nhiên, chỉ trầm giọng. Tôi biết em cần vài phút để tự nhìn thấy, nên không muốn nói sớm. Tôi phải gặp cô ta, không nên. Dao động của em lúc này sẽ khiến cô ta cảnh giác. Hãy để tôi sắp xếp. Nhưng cô không nghe theo. Cô tắt máy, bước ra ngoài, đi thẳng tới quán cà phê quen thuộc nơi cả hai thường gặp nhau mỗi cuối tuần, nơi gắn liền với hàng trăm kỷ niệm. Và cô cần một lần đối diện. Khi Trình Giao đến nơi, vẫn nở nụ cười thân mật như mọi lần.
đặt túi bánh xuống bàn. Tớ biết kiểu gì hôm nay cậu cũng mệt mỏi vì truyền thông, nên đem thứ em thích nè, bánh chanh mật ong, còn nóng đấy. Nhưng khi ánh mắt cô chạm vào mắt Tư Di, nụ cười ấy thoáng khựng lại. Sao thế? Có chuyện gì không ổn à? Tớ chỉ muốn hỏi cậu một câu, Tư Di nói, tay siết chặt ly nước, mắt không rời đối phương. Nếu một ngày tớ phát hiện người duy nhất mà tớ tin tưởng lại là người bán đứng tớ suốt bao năm, cậu nghĩ tớ nên làm gì? Mặt Trình Giao biến sắc, đôi mắt giật nhẹ, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Tư Di, cậu đang nói chuyện gì vậy? Tớ đang nói về cậu đấy. Trình Giao, cô nói thẳng, đặt tập tài liệu đã in sẵn lên bàn, từng trang giấy mang dòng chuyển khoản, báo cáo hành vi, hình ảnh do camera ghi lại lúc Trình Giao lén vào phòng cô lúc cô vắng mặt. Lý do là gì? Tiền à? Hay là vì hận? Lúc này, Trình Giao không thể che giấu nữa, bàn tay cô ta khẽ run, mặt tái đi, nhưng vẫn gắng giữ vẻ bình tĩnh. Tư Di, tớ không muốn mọi chuyện thành ra như thế này. Như thế nào? Khi mà cậu biến tớ thành một con rối, một món hàng để trao đổi. Tư Di cười lạnh, mắt ướt nhưng giọng vững như thép. Cậu nói xem, 20 năm bạn bè, là thật hay cũng là giả? Tớ từng coi cậu là bạn, Trình Giao thừa nhận, nhưng tớ ghét cái cách cậu được tất cả, gia đình hoàn hảo, địa vị, tiền bạc, tình yêu, còn tớ chỉ là cái bóng đứng sau lưng cậu, mãi mãi không có tiếng nói, vậy nên cậu phản bội. Không, tớ chỉ muốn có một cơ hội, và người đầu tiên tìm đến tớ là cha cậu. Câu cuối khiến cả người Tư Di tê dại. Cha tôi. Ông ấy biết Lục Kình Hạo từng gặp cậu ở Cẩm Phả, biết chuyện năm đó, và ông sợ cậu sẽ mềm lòng, sợ cậu sẽ yêu Lục Kình Hạo thật, nên thuê tớ giám sát cậu, báo cáo mọi động thái, tức là cả mối hôn nhân này, ông ấy cũng biết trước tình cảm giữa tôi và anh ấy. Phải, và ông ấy không chấp nhận, vì Lục gia là trở ngại duy nhất để Hạ thị thao túng thị trường, nên ông ấy cần cậu làm hôn thê, nhưng không được yêu. Lúc này, mọi thứ trong đầu Tư Di như đổ sụp, từng mắt xích kết nối lại thành một chuỗi phản bội chằng chịt. Cha cô biết tất cả, thuê người giám sát cô, lợi dụng cả người bạn thân nhất của cô, và muốn kiểm soát tình cảm của cô như một món hàng, như một quân cờ. Cậu sẽ trả giá vì điều này, cô thì thầm, đứng dậy, ánh mắt lạnh hơn bao giờ hết. Tớ không cần phải trả giá, vì những gì tớ mất, cậu sẽ không bao giờ hiểu. Trình Giao cười chua chát, nhưng khi bước ra khỏi quán, cô ta không biết rằng từ góc xa phía đối diện, một chiếc xe đã đợi sẵn, và người đàn ông ngồi trong xe, Lục Kình Hạo, đã ghi lại toàn bộ đoạn hội thoại vừa rồi. Ánh mắt anh không còn tức giận, chỉ có sự lạnh lùng tuyệt đối của kẻ sắp lật ngược bàn cờ. Đêm buông xuống thành phố như tấm màn đen mịn phủ kín, tất cả những điều nhơ nhớp sau lớp ánh sáng phù phiếm của ngày. Tại tầng cao nhất biệt thự Lục gia, phòng sách sáng đèn suốt từ khi Hạ Tư Di trở về sau cuộc đối mặt với Trình Giao. Cô không nói lời nào, chỉ lặng lẽ bước vào, ném tập tài liệu đầy bằng chứng phản bội xuống mặt bàn gỗ gụ dày cộp, gương mặt trắng bệch, đôi mắt cạn khô nước mắt, nhưng ánh nhìn lại sáng lên, thứ ánh sáng mà Lục Kình Hạo chưa từng thấy, ánh sáng của một người phụ nữ không còn do dự, không còn mềm yếu, không còn là con tốt bị điều khiển trên bàn cờ của người khác, mà là một quân cờ biết phản đòn. Chúng ta bắt đầu được rồi, cô nói, giọng bình thản như thể vừa chốt một giao kèo. Anh không cần hỏi gì thêm, bởi toàn bộ đoạn ghi âm đối thoại giữa cô và Trình Giao đã được anh lưu lại đầy đủ, đủ để kéo sập mặt nạ của cha cô, Hạ Chính Thành, người từ đầu đến cuối vẫn đứng sau giật dây tất cả. Tôi đã gửi đoạn ghi âm cho luật sư Vương, anh ấy đang khởi động thủ tục phong tỏa tài khoản của Trình Giao. Anh đáp, còn phía ông ta? Cô hỏi, cố giữ giọng bình tĩnh, nhưng bàn tay đặt trên đùi siết chặt đến trắng bệch, không thể trực diện tấn công ngay. Nhưng tôi đã cài người vào tổ kiểm toán nội bộ của Hạ thị. Chỉ cần ông ta dính vào đường tiền mờ ám từ dự án liên doanh năm đó, chúng ta sẽ có lý do đủ mạnh để khiến cổ đông quay lưng với ông ta. Anh phân tích nhanh gọn như một chiến lược gia. Cô gật đầu, tôi muốn tham gia. Từ giờ bất cứ bước nào, anh đều phải để tôi biết. Tôi không còn là người bị bảo vệ, tôi muốn là người hành động. Anh nhìn cô rất lâu, rồi khẽ gật, tôi biết, và ngay trong đêm ấy,
Một bản kế hoạch mang tên tái cấu trúc quyền lực được hình thành. Bước đầu tiên, tung đoạn ghi âm cho giới đầu tư quốc tế dưới hình thức rò rỉ nội bộ, qua đó tạo áp lực từ bên ngoài lên ban quản trị Hạ Thị, khiến họ buộc phải mở cuộc điều tra minh bạch để giữ uy tín với cổ đông. Bước thứ hai, để một phóng viên giả danh tiếp cận Trình Giao, khiến cô ta vì hoảng sợ mà lộ thêm những lời khai bất lợi, đặc biệt là về các khoản tiền lương bí mật từ tài khoản cá nhân của Hạ Chính Thành. Bước thứ ba, đưa tin giả về việc Lục Kình Hạo chuẩn bị tái cấu trúc công ty với một đối tác mới, gián tiếp khiến cha cô hoang mang, lo sợ mất cơ hội thao túng thị trường và buộc phải ra mặt sớm hơn dự kiến. Từng mắt xích được sâu chuỗi tỉ mỉ, không vội vàng, không bộc lộ sơ hở. Cô và anh như hai mặt của một đồng xu, một bên là lý trí lạnh lùng, một bên là cảm xúc bị tổn thương được rèn thành thép. Trong suốt một tuần, mọi thứ diễn ra đúng như tính toán. Báo Tài chính quốc tế đưa tin về nghi vấn giám sát nội bộ và sai phạm tài chính tại Hạ Thị, giá cổ phiếu lập tức rớt nhẹ. Các nhà đầu tư nhỏ bắt đầu rút tiền, hội đồng quản trị hoang mang triệu tập cuộc họp khẩn, và người đầu tiên bị gọi lên chất vấn chính là Trình Giao. Cô ta không ngờ mọi chuyện bùng phát nhanh như thế, liên tục phủ nhận nhưng lại không có bằng chứng thuyết phục. Hơn thế nữa, một đoạn video được gửi ẩn danh tới hòm thư nội bộ Hạ Thị. Video ghi lại cảnh cô ta rút hồ sơ từ phòng làm việc của Tư Di 3 tháng trước. Trong đó có một văn kiện mật liên quan đến quỹ bảo trợ của mẹ cô. Số tài liệu ấy sau đó bị sao chép và biến mất không dấu vết, khiến mọi lời chối cãi trở nên vô nghĩa. Hạ Chính Thành khi đó vẫn còn bình tĩnh. Ông ta lập tức phủ nhận mọi liên quan, thậm chí họp báo để tuyên bố có kẻ muốn chia rẽ gia đình tôi, bôi nhọ danh dự Hạ Thị. Nhưng rồi, điều ông không ngờ đến đã xảy ra khi trong cuộc họp báo đó, một câu hỏi được phóng viên đặt ra, trực tiếp và sắc bén. Ông có thể cam kết chưa từng chỉ đạo bất kỳ ai giám sát con gái ruột của mình vì mục đích cá nhân không? Và ông ta khựng lại, chỉ đúng 2 giây thôi, cũng đủ để báo giới bùng nổ với hàng loạt tiêu đề như ông trùm Hạ Thị lộ vẻ lúng túng khi bị hỏi về chuyện giám sát con gái. Từ trong bóng tối, Hạ Tư Di theo dõi toàn bộ sự việc qua màn hình. Cô ngồi lặng im, hai tay đan vào nhau, mắt không chớp lấy một lần. Chỉ đến khi Lục Kình Hạo đặt tay lên vai cô mới khẽ thở ra. Vẫn còn sớm, anh nói, trận chiến chỉ mới bắt đầu. Cô gật đầu, và tôi sẽ không rút lui. Dù đối đầu với chính cha mình, giọng cô không mang chút cảm xúc nào, chỉ có một điều rõ ràng hơn bất cứ thứ gì, sự kiên định. Đêm hôm đó, khi trở về biệt thự, cô nhận được một bưu phẩm đặc biệt, không tên người gửi. Bên trong là một cuốn sổ tay cũ màu xanh lục, có thêu hoa lan ở góc bìa. Đó là nhật ký của mẹ cô. Bà từng viết rất nhiều, nhưng sau khi qua đời, toàn bộ sổ tay đều được cha cô cất giữ kín, không ai có thể chạm tới. Cô mở ra, từng trang giấy thấm mùi thời gian, chữ viết quen thuộc của mẹ hiện lên. Ngay ở trang đầu tiên, nếu một ngày nào đó, Tư Di đọc được cuốn nhật ký này, mẹ hy vọng con sẽ tha thứ cho mẹ, vì đã để con lớn lên trong một thế giới không hoàn toàn thật. Có những điều, mẹ không thể bảo vệ được con, nhưng hy vọng con sẽ có đủ dũng khí để bảo vệ chính mình. Cô đọc, nghẹn lại, trang tiếp theo ghi chép chi tiết những lần mẹ cô phát hiện Hạ Chính Thành chuyển tiền sang các công ty ma, sử dụng tên cô để mở tài khoản ở nước ngoài, và đặc biệt, có một dòng khiến cô nổi da gà. Lần này anh ấy định đưa cả quỹ bảo trợ mẹ con ta vào dự án hợp tác với Lục Thị. Nếu mình không ngăn cản, Tư Di sau này sẽ là người gánh mọi tội lỗi. Mắt cô rưng rưng, đến khi đọc đến trang cuối, là dòng chữ nguệch ngoạc như vội vã, có lẽ viết trước khi tai nạn xảy ra. Nếu tai nạn xảy ra, không phải ngẫu nhiên, hãy tìm người đã từng đến Đà Nẵng với anh ấy năm 2015. Người đó biết tất cả. Cô vội vàng chụp lại trang nhật ký, gửi cho Kình Hạo. Anh ngay lập tức phản hồi, tôi đã từng nghe đến chuyến đi đó. Người đi cùng ông ta là một người phụ nữ tên Phùng Lệ, hiện đang định cư tại Singapore. Là cánh tay phải cũ của ông ta, từng biến mất sau vụ tai nạn. Cô nhíu mày, chúng ta cần tìm được bà ấy, và từ giây phút đó, mục tiêu mới đã hình thành. Trò chơi không còn xoay quanh việc trả thù,
mà là lật mở toàn bộ sự thật chôn giấu phía sau tai nạn năm xưa, nơi người mẹ dịu dàng của cô đã ra đi không lời giải thích, và kẻ sát nhân thì vẫn sống ung dung dưới vỏ bọc người cha đầy đạo đức. Chuyến bay từ Thượng Hải đến Singapore kéo dài gần 5 tiếng, nhưng với Hạ Tư Di, nó như dài cả một đời. Cô ngồi cạnh cửa sổ, mắt dõi ra biển mây mênh mông, lòng không yên bởi những trang nhật ký của mẹ vẫn còn vẹn nguyên trong đầu. Từng con chữ, từng lời nhắn nhủ như thiêu đốt lồng ngực, khiến cô vừa muốn đến nơi thật nhanh, vừa sợ điều mình sắp biết đến sẽ quá sức chịu đựng. Phía bên kia, Lục Kình Hạo ngồi yên, tay đặt nhẹ lên tay cô, không nói lời nào, nhưng cái siết rất khẽ ấy lại khiến cô như có chỗ dựa giữa cơn hoảng loạn âm thầm. Kể từ khi quyết định cùng anh tìm ra người phụ nữ tên Phùng Lệ, người từng là thư ký riêng thân cận nhất của Hạ Chính Thành, và cũng là người cuối cùng đi cùng ông ta trong chuyến công tác năm 2015 tại Đà Nẵng, cô đã biết rằng hành trình phía trước sẽ không chỉ là tìm kiếm sự thật, mà còn là cuộc chiến khốc liệt với quá khứ mà chính cô từng không dám đối diện. Khi máy bay đáp xuống sân bay Changi, hai người nhanh chóng rời đi bằng xe riêng do trợ lý của Kình Hạo đã chuẩn bị trước. Địa chỉ mà họ nhận được nằm ở khu Tăng Linh, một khu dân cư cao cấp, nơi mà người bình thường khó có thể tiếp cận. Người phụ nữ tên Phùng Lệ đã đổi tên thành Phùng Gray, sống ẩn dật suốt gần 7 năm, không xuất hiện trước công chúng, không mạng xã hội, không liên hệ với bất kỳ ai từng làm trong giới tài chính. Thậm chí, chính Lục Kình Hạo cũng chỉ biết đến bà ta qua một bản hợp đồng chuyển nhượng cổ phần cũ được giấu kỹ trong kho lưu trữ của Lục Thị. Khi họ đến trước căn biệt thự màu trắng xám nằm nép mình sau hàng rào cây rậm rạp, bảo vệ chặn lại, nhưng khi Tư Di nói ra cái tên Phùng Lệ, cánh cổng liền mở ra trong im lặng. Họ được mời vào phòng khách, không có ai khác ngoài bà, người phụ nữ tầm hơn 50, tóc đã pha sương, mặc áo choàng lụa màu tím nhạt, ánh mắt tinh anh và sắc sảo hơn bất kỳ ai Tư Di từng gặp. Các người tìm tôi, chắc chắn không phải vì đầu tư, bà cất giọng ngắn gọn và đi thẳng vào vấn đề. Kình Hạo không vòng vo, chúng tôi cần biết chuyện xảy ra trong chuyến đi Đà Nẵng năm 2015. Và lý do vì sao bà biến mất sau vụ tai nạn của bà Lục. Bà ta hơi nhếch môi, cười nhạt, rót trà cho cả hai. Cuối cùng cũng có người đủ can đảm để hỏi câu đó. Tôi cứ nghĩ Hạ Chính Thành đã xử lý mọi đầu mối rồi. Tư Di nhìn bà không rời. Bà là bạn thân của mẹ tôi, đúng không? Không chỉ là bạn thân. Mẹ cô từng cứu tôi khỏi một vụ kiện tài chính. Tôi nợ bà ấy cả sự nghiệp, bà đáp, mắt khẽ đỏ. Chính vì vậy, tôi không thể tha thứ cho bản thân mình khi đã im lặng suốt từng ấy năm. Bà rút từ ngăn kéo ra một chiếc USB nhỏ, đặt giữa bàn. Trong đây là bản ghi âm cuộc hội thoại giữa tôi và Hạ Chính Thành, một ngày trước tai nạn của mẹ cô. Ông ta không biết tôi ghi lại. Khi ấy tôi nghĩ chỉ là dự phòng, nhưng không ngờ nó lại là bằng chứng cho một vụ mưu sát. Kình Hạo bật laptop, cắm USB vào, đoạn ghi âm phát lên, tiếng gió biển rít nhẹ, rồi giọng đàn ông trầm trầm vang lên, đúng là giọng của Hạ Chính Thành. Cô ấy cứ khăng khăng muốn chấm dứt hợp tác. Cô ấy không hiểu rằng nếu rút chân lúc này, cả Hạ Thị và Lục Thị đều bị vạ lây. Tôi không để một người đàn bà phá hỏng tất cả kế hoạch suốt 10 năm. Rồi là tiếng bà Phùng Lệ phản đối, anh đang đi quá xa. Nếu để cô ấy rời đi, cùng với toàn bộ dữ liệu tài chính về dòng tiền bất hợp pháp, anh sẽ bị lật mặt. Và tiếng ông ta lạnh như băng, vậy thì phải khiến cô ấy không còn cơ hội mở miệng nữa. Đoạn ghi âm kết thúc bằng một khoảng im lặng ghê người. Tư Di ngồi sững, mắt mở lớn, tim cô như ngừng đập. Cô biết cha mình lạnh lùng, biết ông ta toan tính, nhưng chưa bao giờ dám nghĩ rằng ông ta lại thốt ra lời đó với chính người từng là vợ mình, là mẹ của đứa con gái duy nhất mà ông luôn miệng nói yêu thương hết lòng. Nước mắt rơi ra không kịp kiểm soát, nhưng không ai an ủi, vì cả cô và Kình Hạo đều biết giây phút này, sự thật đang lên tiếng, và không một lời vỗ về nào có thể khiến nó bớt tàn nhẫn. Tại sao bà giữ lại đến bây giờ? Kình Hạo hỏi, mắt không rời bà Phùng Lệ, vì tôi từng bị đe dọa. Sau khi tai nạn xảy ra, tôi nhận được một phong thư không tên với dòng chữ, nếu cô mở miệng, cô sẽ đi theo bà ta.
nên tôi chọn rút lui, đổi tên và sống ẩn. Nhưng suốt những năm qua, tôi luôn theo dõi Tư Di. Cô bé giống mẹ quá, không chỉ vẻ ngoài mà còn cả khí chất. Bà nghẹn giọng, hôm nay tôi đưa đoạn ghi âm này, không phải vì ân hận, mà là vì tôi tin cô có đủ sức lật lại mọi thứ. Tư Di nhìn bà, đứng dậy, cúi người thật sâu, cảm ơn bà. Cảm ơn vì đã không phá hủy hết chút công lý còn sót lại. Rồi cô quay sang Kình Hạo, giọng như lệnh, chúng ta trở về. Và lần này, tôi muốn chính miệng mình đưa đoạn ghi âm này ra công chúng, em chắc chứ? Nó sẽ không chỉ khiến cha em thân bại danh liệt, mà còn có thể khiến em bị tấn công từ cả phía gia đình và cổ đông bảo thủ. Anh cảnh báo. Cô ngước nhìn anh, ánh mắt như lửa. Tôi không cần một người cha nếu ông ta chính là kẻ giết mẹ tôi. Danh dự không thể được xây trên máu. Và trong chuyến bay trở về, lần đầu tiên sau nhiều ngày, cô nắm tay anh trước, không cần lời nói. Nhưng chỉ một hành động đó cũng đủ khiến anh biết, từ giờ, họ không chỉ là đồng minh, mà đã thực sự là hai nửa đứng cùng một phía của công lý và tình yêu. Cuộc họp cổ đông bất thường của Hạ Thị được tổ chức tại khách sạn quốc tế Minh Long, tòa nhà nơi chỉ những sự kiện quan trọng bậc nhất trong giới tài chính mới được cấp quyền sử dụng sảnh chính tầng 38. Và lần này, dù được thông báo là một cuộc họp nội bộ kín, song gần như toàn bộ báo giới đều có mặt ở vòng ngoài, không ai nói ra, nhưng tất cả đều cảm nhận được một cơn địa chấn đang trực chờ nổ ra. Phía trong hội trường, những gương mặt quen thuộc, cổ đông, ban điều hành, thành viên hội đồng quản trị đều đã yên vị, ánh đèn trắng trên trần hắt xuống không khí căng như dây đàn. Hạ Chính Thành ngồi tại ghế trung tâm, đeo cà vạt màu mận, ánh mắt điềm nhiên nhưng khóe môi đã bắt đầu co giật nhẹ, dấu hiệu của một con cáo già sắp bị dồn vào đường cùng mà vẫn cố giữ dáng vẻ không thể bị lay chuyển. Bên tay trái ông là Trình Giao, hiện đang bị tạm đình chỉ chức vụ, nhưng vẫn có mặt với tư cách nhân sự giám sát theo yêu cầu của ông. Bên phải là luật sư đại diện, người mà ông ta thuê khẩn cấp trong đêm để phòng trường hợp bị tấn công truyền thông. Và đúng lúc chiếc đồng hồ kim đen chỉ đúng 9 giờ, cánh cửa sảnh chính bật mở, Hạ Tư Di bước vào, ánh đèn flash lóe lên ngoài hành lang. Cô mặc váy siêu trắng ngà, tóc búi gọn, thần sắc không tô vẽ cầu kỳ, nhưng lại mang khí chất như lưỡi dao lạnh, rạch đôi không gian vốn yên lặng. Theo sau cô là Lục Kình Hạo, người đàn ông mà suốt nhiều tháng qua giới đầu tư đồn đoán là đã tạm thời rút lui khỏi thương trường vì yêu quá mức người vợ hợp đồng. Nhưng hôm nay, bước chân của anh lại chắc chắn và dứt khoát như thể anh chưa từng thất bại, chưa từng chùn bước. Khi cả hai xuất hiện, có người ngồi phía dưới dục dịch đứng lên, có người thậm chí nhíu mày, có kẻ giả vờ không để tâm, và chính điều đó càng khiến không khí thêm ngột ngạt. Không cần báo trước, không cần vòng vo, Hạ Tư Di bước thẳng lên bục phát biểu, giọng cô vang lên rõ ràng. Tôi, Hạ Tư Di, thành viên hợp pháp của gia tộc Hạ Thị, hôm nay xin phép sử dụng quyền chất vấn công khai đối với Chủ tịch Hạ Chính Thành về một hành vi nghiêm trọng liên quan đến đạo đức, pháp luật và nhân tính. Tiếng thì thầm nổi lên, có người đưa tay chỉnh lại kính, có người lập tức mở ghi âm, còn Hạ Chính Thành, mặt vẫn không đổi, chỉ khẽ nhếch môi, nếu con muốn diễn, cha cho con sân khấu. Nhưng đừng quên, người trả tiền cho ánh đèn vẫn là ta. Câu nói như một cú đòn ngầm, đầy mỉa mai. Cô không đáp, chỉ nhấn nút máy chiếu phía sau, màn hình lớn sáng lên. Logo Hạ Thị hiện ra trước khi chuyển thẳng sang giao diện AudioWay. Đoạn ghi âm mang nhãn phòng 921, khách sạn Four Seasons, tháng 8 năm 2015, bắt đầu phát. Và trong không gian gần như nín thở, giọng nói của chính Hạ Chính Thành vang lên rõ ràng, từng chữ như đinh đóng cột. Tôi không để một người đàn bà phá hỏng tất cả kế hoạch suốt 10 năm. Rồi vậy thì phải khiến cô ấy không còn cơ hội mở miệng nữa. 1 giây, 2 giây, 3 giây, cả hội trường như chết lặng. Người đầu tiên đứng bật dậy là cổ đông cao cấp đến từ chi nhánh Malaysia. Ông Hạ, đây là lời ông nói. Tôi phản đối bằng chứng không có xác thực. Luật sư của ông ta vội cắt lời, đoạn ghi âm này có thể bị cắt ghép. Nhưng Tư Di đã chuẩn bị sẵn, cô đưa tay ra hiệu, ngay lập tức từ hàng ghế sau, một nhân vật bất ngờ đứng lên, chính là bà Phùng Lệ, nhân chứng sống.
người từng bị cho là đã rời khỏi ngành vì lý do sức khỏe, giờ đây đối diện thẳng với ông ta. Tôi xác nhận tôi là người ghi âm đoạn hội thoại này. Chính tôi đã chứng kiến cuộc nói chuyện đó. Và đúng một tuần sau, vợ ông, bà Diệp Thanh Vi, đã tử nạn trong một vụ tai nạn xe được báo là do trục trặc phanh. Nhưng hôm đó, tôi là người cuối cùng kiểm tra xe, không có trục trặc nào cả. Người duy nhất đụng vào hệ thống xe trước đó là trợ lý riêng của ông, nay đã mất tích. Lời khai ấy như đổ một thùng xăng vào ngọn lửa đang cháy âm ỉ, lập tức phía dưới nổ tung trong hỗn loạn, máy quay lia liên tục, các cổ đông lần lượt chất vấn, yêu cầu điều tra nội bộ được đưa ra, và chính lúc đó, người đàn ông từng là trụ cột Hạ Thị, Hạ Chính Thành, mới lần đầu mất bình tĩnh. Ông ta đứng bật dậy, mặt đỏ bừng, tay đập mạnh lên bàn, các người chỉ dựa vào một đoạn ghi âm, một lời nói vu vơ mà đòi lật đổ tôi. Ta là người xây dựng Hạ Thị từ đống đổ nát. Không có ta, các người có được ngày hôm nay không? Nhưng lời biện hộ ấy đã quá muộn, bởi lòng người đã đổi, và niềm tin, một khi mất, chẳng có quyền lực nào cứu vãn được. Cổ đông đại diện Nhật Bản phát biểu, tôi yêu cầu đình chỉ toàn bộ chức vụ của ông Hạ, cho đến khi điều tra kết thúc. Người đại diện EU tiếp lời, và để đảm bảo khách quan, chúng tôi đề cử Hạ Tư Di, người duy nhất không liên quan đến scandal tài chính, làm quyền đại diện điều hành tạm thời. Ngay lúc đó, Hạ Chính Thành gào lên, con không có quyền. Tao là cha mày, và câu nói đó vang vọng giữa không gian như một cái tát vào mặt chính ông ta, bởi trong mắt mọi người lúc ấy, không còn là hình ảnh của một người cha, mà chỉ còn một kẻ dùng quyền uy, tiền bạc và thủ đoạn để hủy hoại gia đình, danh dự, và cả người phụ nữ đã từng đi cùng mình suốt nửa cuộc đời. Hạ Tư Di nhìn ông ta, không khóc, không tức giận, chỉ nhẹ nhàng nói, tôi từng hy vọng ông có thể một lần làm cha tôi đúng nghĩa. Nhưng giờ thì tôi hiểu, ông chưa từng đặt tôi lên trên quyền lực. Vậy thì, từ hôm nay, tôi cũng không còn là con gái ông nữa. Và khi câu đó rơi xuống, cũng là lúc ông ta ngã ngửa xuống ghế, mặt xám ngoét, tim đập loạn nhịp. Trình Giao lao đến đỡ lấy, nhưng ánh mắt cô ta trống rỗng, bởi cô ta biết đế chế mà cô ta từng bám vào, từng đánh đổi cả lòng trung thành, tình bạn để bảo vệ, giờ đây đã sụp đổ không thể cứu vãn. Buổi họp kết thúc trong khẩn cấp, nhưng tin tức đã lan ra toàn cầu trong vòng chưa đến 1 giờ. Truyền thông Trung Quốc đồng loạt giật tít, Hạ Thị đứng bên bờ vực, chủ tịch lộ nghi vấn liên quan đến cái chết của vợ cũ. Còn truyền thông quốc tế thì đưa tin ngắn gọn, nhưng sắc lạnh, một đế chế vừa tự sát bởi chính lòng tham và sự phản bội. Tối hôm đó, trong căn phòng ngủ cũ của mẹ, Hạ Tư Di mở cửa sổ, nhìn lên bầu trời không trăng, gió lùa vào buốt lạnh, phía sau lưng, Lục Kình Hạo bước đến, ôm cô từ phía sau, lần đầu tiên sau tất cả, cô bật khóc, khóc vì một phần trong cô đã chết, phần tin rằng gia đình có thể bao dung. Phần tin rằng cha mẹ luôn là nơi an toàn nhất, giờ thì không còn nữa, chỉ còn cô và một người đàn ông duy nhất không rời đi, dù giông tố kéo đến từ mọi phía. Sau cơn địa chấn tại hội nghị cổ đông, Hạ Thị rơi vào tình trạng đóng băng tạm thời, Hạ Chính Thành bị tạm giam chờ điều tra, Trình Giao bỏ trốn, cổ đông các bên đều ra sức tìm kiếm phương án ổn định để giữ giá trị công ty không rơi tự do, và Hạ Tư Di, sau khi được chỉ định làm quyền điều hành tạm thời, lại không vội bước lên chiếc ghế danh vọng mà suốt hơn 20 năm qua cha cô dùng mọi cách để bảo vệ. Ngược lại, cô lựa chọn quay về căn biệt thự cũ, nơi mẹ cô từng sống, từng cười, từng giấu trong đó những ký ức mà bấy lâu nay cô chỉ biết qua lời kể mơ hồ của người giúp việc. Một phần trái tim cô mách bảo, sự thật chưa kết thúc. Và cảm giác ấy ngày càng rõ ràng khi cô tìm thấy chiếc hộp gỗ rồi được chôn dưới nền gạch lát sau vườn, nơi trồng đầy hoa cúc dại, loài hoa mẹ cô yêu thích. Chiếc hộp gỗ nhỏ xíu, nhưng khóa mã lại vô cùng phức tạp, phải đến khi gõ ngày sinh của mẹ, ngày 25 tháng 8 năm 1975, chiếc hộp mới phát ra tiếng tách khẽ và hé mở. Bên trong là một cuốn sổ tay da nâu đã ngả màu, và một phong thư niêm phong sáp đỏ có dấu triện Diệp gia. Cái tên ấy khiến cô chấn động, bởi mẹ cô, Diệp Thanh Vi, từ trước đến nay chưa từng nhắc đến bên ngoài, thậm chí trong mọi giấy tờ,
hồ sơ cá nhân đều bỏ trống phần thông tin cha mẹ, dòng họ, như thể mẹ cô là một người phụ nữ không quá khứ, không gốc gác, nhưng giờ đây, dấu triện này lại cho thấy một sự thật khác. Mẹ cô là người thuộc Diệp gia, một trong những dòng họ tài phiệt cũ, có ảnh hưởng lớn trong giới ngân hàng quốc tế, từng là cổ đông sáng lập của tập đoàn tài chính tư nhân lớn nhất Thụy Sĩ, từng biến mất khỏi truyền thông gần 3 thập kỷ sau một biến cố chính trị. Cô mở cuốn sổ ra, từng trang một, và đôi mắt chạm đến những lời viết tay của mẹ. Rõ ràng như thể bà vẫn còn sống, nếu một ngày nào đó, con đọc được những dòng này, có nghĩa là mẹ đã không thể bảo vệ con nữa. Diệp gia từng là niềm tự hào, và cũng là bi kịch của đời mẹ. Mẹ từng trốn khỏi gia tộc ấy để sống một đời bình thường, để yêu người đàn ông tên Hạ Chính Thành, để sinh con, để được làm mẹ như bao người khác. Nhưng mẹ đã sai, từng dòng, từng chữ như bóc từng lớp quá khứ bị phong kín. Mẹ cô không chỉ là một người phụ nữ yêu chồng, hy sinh cho con, mà là người mang trong mình dòng máu thừa kế hợp pháp của một dòng họ nắm trong tay quyền lực tài chính quốc tế. Diệp gia có một điều luật không thành văn, nếu người thừa kế nữ tự ý rời đi, tất cả tài sản sẽ bị đóng băng vĩnh viễn, trừ khi người đó có con nối dõi. Và nếu con đó chứng minh được mình đủ năng lực, Diệp gia sẽ mở lại tệp tài sản, đồng thời trả lại toàn bộ cổ phần bị đóng băng suốt 25 năm qua. Tư Di đọc đến đó, tay siết chặt lấy cuốn sổ, trái tim cô như bị xé toạc bởi hai thế giới hoàn toàn đối lập. Một bên là cô gái từng bị vứt bỏ vào cuộc hôn nhân như một món hàng, bị cha ruột lợi dụng, phản bội. Một bên lại là người thừa kế dòng máu của một đế chế quyền lực khác, nhưng chưa từng được biết đến sự tồn tại của chính mình. Trong phong thư có một tờ giấy màu trắng, là di chúc viết tay được chứng nhận hợp pháp tại Hồng Kông vào năm 2010, tức là năm cô 16 tuổi. Trong đó ghi rõ, tôi Diệp Thanh Vi thừa nhận con gái ruột Hạ Tư Di là người duy nhất có quyền tiếp nhận toàn bộ cổ phần Diệp gia nếu tôi không còn sống. Tôi mong rằng, nếu con chọn quay về, con sẽ sống đúng với danh xưng của mình, không phải vì trả thù, mà vì bảo vệ những giá trị mà mẹ từng đánh mất. Và cuối thư là dòng chữ được viết nghiêng lệch, run run như trong trạng thái hoảng loạn hoặc vội vã. Nếu Hạ Chính Thành tìm được di chúc này, con có thể gặp nguy hiểm. Hãy tìm luật sư Hứa ở Singapore, ông ấy giữ bản sao gốc và lệnh kích hoạt tệp tài sản quốc tế của Diệp gia. Mọi thứ bỗng đảo chiều, cô thừa kế không chỉ một công ty, mà là một quyền lực chưa từng được phép biết đến. Nếu đúng theo di chúc, toàn bộ hệ thống cổ phần bị đóng băng, trị giá 1,7 tỷ đô la Mỹ hiện đang nằm trong các ngân hàng Thụy Sĩ sẽ lập tức mở lại và trao quyền cho cô. Không chỉ vậy, cô còn có quyền tác động đến hệ thống cổ đông xuyên Á, điều mà ngay cả Hạ Chính Thành cũng không dám mơ đến, vì chính ông đã cưới mẹ cô một phần là để tiếp cận quyền lực đó, nhưng không thành. Và giờ đây, nó quay về, nằm trong tay người con gái mà ông từng định dùng như con tốt thí mạng. Đêm đó, cô cùng Kình Hạo bay trở lại Singapore, tìm đến văn phòng luật sư Hứa. Người đàn ông đã già, đầu bạc trắng, nhưng vẫn sắc bén. Khi cô đưa tấm di chúc ra, ông chỉ thở dài. Tôi từng mong sẽ không phải gặp cô trong hoàn cảnh này, rồi mở két, lấy ra tập hồ sơ dày kèm con dấu chính thức của Diệp gia. Bên trong là thư xác nhận quyền thừa kế, cùng với tấm ảnh chụp cô năm 6 tuổi, ngày mẹ cô đưa cô đến Thụy Sĩ một lần duy nhất. Cô không nhớ đâu, vì khi ấy cô bị sốt. Nhưng đó là lần đầu, và cũng là lần cuối cô được ra mắt gia tộc Diệp, ông nói, rồi đưa cho cô một tập thẻ ngân hàng quốc tế. Tài khoản đã được chuyển tên, chủ sở hữu mới, Diệp Tư Di. Cô ngẩng lên ngạc nhiên, tên tôi là tên thật của cô. Mẹ cô từng muốn cô được mang họ mẹ, nhưng không được chấp thuận. Giây phút ấy, mọi thứ xung quanh cô bỗng chao đảo. Quá khứ, hiện tại, máu thịt, danh phận, tất cả như những mảnh ghép đứt đoạn cuối cùng vừa giáp lại. Và sự thật, như lưỡi dao sắc bén nhưng cần thiết, đã cắt đứt sợi dây cuối cùng giữa cô và cái danh xưng con gái chủ tịch Hạ thị. Từ hôm nay, cô không chỉ là Hạ Tư Di, người phụ nữ bị phản bội, bị ép cưới, bị vùi dập, mà còn là Diệp Tư Di, người duy nhất còn lại của một dòng máu quyền lực tưởng chừng đã bị xóa sổ. Cô nắm tay Kình Hạo, không khóc,
không nói, chỉ có ánh mắt như ngọn lửa. Lần đầu tiên trong đời, cô cảm thấy mình đủ mạnh, không còn phải chạy trốn, không còn phải sợ hãi. Và cũng lần đầu tiên, Kình Hạo không còn gọi cô là em, mà là người kế nghiệp. Một tuần sau khi di chúc bị che giấu của mẹ được kích hoạt, cái tên Diệp Tư Di xuất hiện lần đầu trên trang bìa tạp chí kinh tế danh giá Forbes Asia. Bên dưới hàng tiêu đề chấn động, người thừa kế cuối cùng của Diệp gia chính thức tái xuất, nắm quyền kiểm soát quỹ cổ phần trị giá 1,7 tỷ USD và hé lộ ý định thanh trừng di sản Hạ Thị. Cả giới tài chính rúng động, các tập đoàn từng liên kết ngầm với Hạ Chính Thành lập tức hoang mang. Một số người cố giấu liên hệ, một số khác thậm chí chủ động gửi lời xin lỗi công khai lên truyền thông. Còn Hạ Thị, từ một đế chế thương nghiệp bất khả xâm phạm, rơi vào tình trạng bị cấm giao dịch tạm thời bởi nghi vấn thao túng cổ phiếu, chuyển tiền trái phép và vi phạm đạo đức lãnh đạo. Những cú đánh đầu tiên của Tư Di nhắm thẳng vào hệ thống cổ đông thân cận nhất với Hạ Chính Thành. Cô sử dụng quyền lực tài chính từ Diệp gia để lần lượt mua lại các khoản nợ của họ, những khoản nợ từng được Hạ Thị âm thầm bảo lãnh suốt nhiều năm mà không công bố. Chỉ trong 3 ngày, cô nắm trong tay quyền chi phối gần 19% cổ phần, cộng với số phiếu trung lập nghiêng về phía cô. Sau vụ công khai đoạn ghi âm giết mẹ, Diệp Tư Di trở thành người có tiếng nói mạnh nhất trong hội đồng quản trị mới. Điều đầu tiên cô làm là triệu tập một phiên họp kín với tên gọi tái cấu trúc và xóa bỏ tàn dư Hạ gia. Cuộc họp ấy không mời bất kỳ thành viên nào mang họ Hạ ngoài chính cô, bởi từ khoảnh khắc cô đặt bút ký vào văn bản đổi tên hợp pháp từ Hạ Tư Di thành Diệp Tư Di, cô đã chặt đứt toàn bộ quan hệ pháp lý với Hạ gia, bao gồm cả quyền thừa kế theo huyết thống, tài sản cá nhân của cha cô và cả căn biệt thự từng là nơi cô lớn lên. Ngày hôm đó, các cựu cổ đông ngồi im lặng nghe cô trình bày kế hoạch cải tổ toàn diện. Tôi không đến đây để khôi phục Hạ Thị. Tôi đến để đưa nó về đúng nơi nó đáng thuộc, một nơi minh bạch, tử tế và không bị điều khiển bởi lòng tham. Rồi cô đưa ra bằng chứng về việc Hạ Chính Thành từng sử dụng tài khoản ảo để chuyển tiền qua các quỹ offshore, chứng minh ông ta có hành vi rửa tiền, đồng thời tiết lộ danh sách những lãnh đạo đã ngầm cấu kết, phần lớn là người thân tín do ông ta dựng lên. Ngay trong ngày hôm đó, toàn bộ ban giám đốc cũ bị sa thải. Trình Giao bị đưa lệnh truy nã quốc tế vì liên quan đến hành vi tiêu hủy chứng cứ và chuyển tài sản bất hợp pháp ra nước ngoài. Tòa án yêu cầu đóng băng toàn bộ tài sản đứng tên cô ta. Và kể từ đó, cái tên Trình Giao, người từng là bạn thân bên cạnh Tư Di suốt hơn chục năm, bị xóa khỏi mọi hồ sơ nội bộ Hạ Thị như chưa từng tồn tại. Điều thứ hai mà Tư Di làm là công bố một quỹ tái kiến thiết nhân sự lấy từ lợi nhuận tạm thời của Diệp gia, mục đích để bảo toàn hệ thống nhân sự cấp trung, những người không trực tiếp liên quan đến sai phạm nhưng đang hoang mang vì tương lai công ty. Đó là nước đi khiến cô được lòng nội bộ, điều mà suốt sự nghiệp cha cô chưa từng làm được. Trong khi truyền thông liên tục cập nhật diễn biến từng giờ, thì ở nơi khác, trong căn buồng đặc biệt thuộc khu tạm giam số 3, Hạ Chính Thành lặng im theo dõi những gì con gái mình làm qua bản tin truyền hình. Ông ta không lên tiếng, không phản kháng, không bào chữa, chỉ ngồi đó như một thân xác cạn sạch máu, bởi chính ông cũng biết, đòn phản công lần này không còn là chuyện con gái nổi loạn hay vì tình cảm, mà là một cuộc kết liễu thực sự, và đau đớn hơn cả là nó đến từ đứa con gái mà ông từng xem như một quân cờ có thể tiêu hao bất cứ lúc nào. 4 ngày sau, Diệp Tư Di bước vào phòng giam, không báo trước, không thông qua luật sư, chỉ yêu cầu được gặp riêng một lần cuối. Người gác trại đồng ý vì tôn trọng danh phận của cô. Khi cánh cửa phòng vang lên tiếng khóa, cô bước vào, không cảm xúc, đứng cách ông ta đúng 3 bước. Tôi không đến để hỏi vì sao ông giết mẹ tôi. Tôi không cần nghe lý do nào từ người đã chọn quyền lực thay vì tình thân. Ông ta vẫn im lặng, ánh mắt không giận dữ, không cầu xin, chỉ có sự trống rỗng vô hồn của một kẻ từng nghĩ mình bất bại. Tôi đến để báo cho ông một điều, cô nói tiếp, tôi vừa ký quyết định chính thức xóa tên ông khỏi Hạ Thị. Tất cả cổ phần sẽ được đấu giá công khai, lấy tiền để lập quỹ tưởng niệm mẹ tôi mang tên Diệp Thanh Vi. Và sau đó,
Hạ Thị sẽ không còn là một gia tộc nữa. Nó sẽ là một tổ chức độc lập, thuộc sở hữu cộng đồng. Ông ta mấp máy môi, giọng khàn khàn như gió quét qua tro tàn. Vì sao con làm đến mức này? Cô bật cười nhẹ và chua xót. Vì ông chưa từng yêu tôi. Vì ông đã giết mẹ tôi. Và vì tôi không còn là con gái của Hạ Chính Thành. Tôi là Diệp Tư Di. Rồi cô quay lưng bước ra, để lại sau lưng là một bóng người gục xuống giữa ánh sáng nhợt nhạt. Chính giây phút đó, một đế chế, vốn từng đứng sừng sững hơn 20 năm, đã hoàn toàn sụp đổ, không phải vì đối thủ bên ngoài, mà vì sự trỗi dậy của một người con gái từng bị phản bội, từng bị đẩy vào địa ngục, nhưng đã sống sót và quay về như một cơn lũ quét sạch tất cả. Hôm công bố quyết định cuối cùng, cô bước lên bục họp báo, đằng sau là logo cũ kỹ của Hạ Thị, nay được thay bằng biểu tượng hoa lan, loài hoa mẹ cô từng yêu nhất. Tôi không lập lại Hạ Thị, cô tuyên bố, tôi lập lại công lý. Và tôi muốn mọi cô gái bị gán ép, mọi người phụ nữ từng bị lợi dụng danh nghĩa gia đình, sẽ có một nơi để đứng dậy từ tro tàn. Hạ Thị giờ đây là của họ, không phải của bất kỳ họ Hạ nào nữa. Khán phòng nổ tung trong tràng pháo tay, và khi cô bước xuống bậc thềm, Lục Kình Hạo đứng chờ cô. Anh chìa tay ra, không nói gì, cô siết chặt lấy, không cần đám cưới xa hoa, không cần hứa hẹn, chỉ có một niềm tin không thể bẻ gãy. Sau tất cả, chỉ có những người từng rơi xuống tận cùng, mới biết cách bước lên đỉnh cao, mà không lãng phí một nhịp thở nào. Sau ngày Hạ Thị chính thức đổi tên thành tập đoàn Diệp Thanh, cả giới tài chính không ngừng đưa tin về bước chuyển lịch sử ấy. Nhưng đằng sau ánh hào quang của một cuộc cải tổ vĩ đại là danh sách những kẻ phản bội chưa từng bị nhắc tên công khai, những người từng góp phần nhấn chìm mẹ cô vào cái chết, từng im lặng khi cô bị đưa vào hôn nhân ép buộc, từng đứng sau thao túng và phản bội lòng tin. Và giờ, Tư Di, với tư cách là người thừa kế hợp pháp của Diệp gia, không còn lý do gì để nương tay. Cái tên đầu tiên cô nhắm đến là Trình Giao, người bạn thanh mai trúc mã, người từng nắm tay cô trong những năm tháng cô đơn nhất, người từng ngồi đối diện cười rạng rỡ mà nói, tớ sẽ không để ai làm cậu tổn thương, và rồi chính kẻ đó, từng đứng sau mọi kế hoạch thâu tóm cổ phần mẹ cô để chuyển nhượng ngầm cho Hạ Chính Thành, từng cài phần mềm theo dõi trong laptop của Tư Di để đánh cắp thông tin mật, từng cố tình gửi ảnh Tư Di và Lục Kình Hạo trong tình trạng cô dâu ép cưới cho truyền thông, chỉ để hạ uy tín cô trước thềm đại hội cổ đông, giờ đang trốn tại mơ cao dưới một danh tính giả. Nhưng cô không cần dùng đến cảnh sát quốc tế, bởi chính những cổ đông cũ từng được Trình Giao mua chuộc nay đã quay lưng và cung cấp thông tin định vị chi tiết từng lần di chuyển. Khi cánh cửa phòng khách sạn hạng sang nơi cô ta đang ở bật mở, người bước vào không phải cảnh sát, không phải vệ sĩ, mà là Diệp Tư Di trong bộ siêu đen như một cái tát vào ký ức. Trình Giao bàng hoàng ngồi bật dậy, mặt trắng bệch, cậu tìm tớ làm gì? Tư Di nhìn cô ta như nhìn một con người xa lạ, tớ đến để trả lại món nợ 10 năm tình bạn mà cậu đã chà đạp. Trình Giao bật cười, tiếng cười the thé như kẻ phát điên, mày tưởng mày có quyền lực thì mày là nữ thần chắc. Mày cũng từng là con rối của Hạ Chính Thành. Mày quên ai đã giúp mày thoát khỏi trầm cảm sau khi mẹ mày mất dao. Tư Di tiến lại gần, hạ giọng, nhưng lạnh như băng tuyết phủ lưỡi dao. Tao không quên. Tao chỉ không ngờ, kẻ từng giơ tay kéo tao khỏi vũng bùn, lại chính là người đứng trên đầu tao đổ bùn tiếp. Cô đặt lên bàn trước mặt Trình Giao một tập hồ sơ, bản sao kê tài khoản ngân hàng ở Thụy Sĩ, mà Trình Giao dùng để chuyển cổ phần từ công ty mẹ của mẹ cô sang tên người thứ ba đứng danh nghĩa, nhưng người thật sự đứng sau lại là Hạ Chính Thành. Bắt đầu từ năm sau, toàn bộ tài sản của mày sẽ bị thu giữ. Tao không kiện mày ra tòa hình sự, tao để mày sống. Nhưng là sống trong danh nghĩa kẻ phản bội vĩnh viễn. Cô đứng dậy, để lại người từng là bạn thân khóc nấc, ngồi sụp xuống nền đá cẩm thạch lạnh tanh. Và từ hôm đó, cái tên Trình Giao biến mất hoàn toàn khỏi bất kỳ vị trí nào trong ngành tài chính. Không ai dám hợp tác, không ai dám cho thuê, không ngân hàng nào nhận tài khoản đứng tên cô ta. Kẻ thứ hai bị đưa ra ánh sáng là Thẩm Chiết, giám đốc điều hành cũ của Hạ Thị, người từng công khai ủng hộ cha cô,
nhưng trong bóng tối lại là kẻ ký hợp đồng trái phép với các tập đoàn vỏ bọc Trung Đông để chuyển tài sản qua chuỗi rửa tiền xuyên quốc gia. Hắn từng là người bày kế cho Hạ Chính Thành hãm hại mẹ cô bằng cách dàn dựng một cuộc tai nạn kỹ thuật trên xe hơi và từng nghĩ hắn sẽ được chia phần lợi nhuận sau khi bà chết. Khi cảnh sát đưa ra lệnh triệu tập, hắn bỏ trốn, nhưng không thể ngờ chính con gái hắn đã gửi hồ sơ mật cho luật sư của Diệp Tư Di. Bởi vì trong suốt những năm hắn theo cha cô làm việc đen tối, hắn chưa từng quan tâm đến con gái, cô bé mà mẹ đã mang đi sau cuộc ly hôn lặng lẽ. Và giờ đây, chính đứa con gái bị bỏ rơi ấy đã quyết định vạch mặt cha mình trước pháp luật. Ngày Thẩm Chiết bị áp giải từ sân bay Hồng Kông, hắn quỳ xuống cầu xin trước mặt Tư Di. Tôi chỉ làm theo lệnh. Cô đáp gọn, làm theo lệnh giết người thì vẫn là kẻ giết người. Không có theo lệnh nào xóa được máu trên tay ông, rồi cô quay đi, không nhìn lại, như thể hắn chưa từng tồn tại trong ký ức của cô. Và rồi là kẻ thứ ba, luật sư riêng của Hạ Chính Thành, người đã ngầm ký hàng loạt hợp đồng sai phạm, người từng đứng bên cạnh mẹ cô với vẻ ngoài ân cần, lại chính là người dụ mẹ cô ký văn bản từ bỏ quyền cổ phần tại một trong những công ty then chốt mà bà xây dựng bằng chính năng lực mình. Ông ta tưởng mình an toàn vì không để lại bằng chứng, nhưng không ngờ mẹ cô đã ghi âm toàn bộ cuộc nói chuyện cuối cùng. Bản ghi âm chỉ vừa được giải mã khi Diệp Tư Di trở thành người đại diện hợp pháp. Giọng mẹ cô vang lên trong đoạn băng đó, tôi đã tin ông. Nhưng nếu tôi chết, Tư Di sẽ tìm đến ông, và cô ấy sẽ không tha thứ. Đúng như lời bà, Tư Di cho ông ta hai lựa chọn. Một, ông tự nộp mình và trả lại toàn bộ số tài sản sai phạm. 2. Tôi sẽ công bố đoạn ghi âm này, và cả sự nghiệp 30 năm của ông sẽ thành tro. Ông ta chọn cách đầu tiên, vì ông biết không ai đứng về phía kẻ bán rẻ lòng tin. Ngày ông rời khỏi ngành luật, không một ai tiễn, không một email gửi lại, như thể ông chưa từng tồn tại. Và rồi, chỉ còn lại một cái tên cuối cùng trong danh sách, bà nội cô. Người phụ nữ từng ngồi chễm chệ trong biệt thự Hạ gia, từng mỉm cười nhìn mẹ cô khóc cạn nước mắt, từng nói với cô, cháu là con gái, đừng chen chân vào chuyện của đàn ông. Người đã biết Hạ Chính Thành giết mẹ cô, nhưng chọn im lặng vì sự yên ổn của gia tộc. Tư Di không bắt bà ta đi tù, không kiện, không trả đũa, cô chỉ gửi một hộp quà, bên trong là di ảnh mẹ cô và tấm bản đồ Diệp gia, kèm theo một lời nhắn viết tay. Bà bảo gia đình cần giữ yên ổn. Vậy bà cứ ngồi trong cái yên ổn đó mà chờ đợi sự lãng quên. Từ hôm đó, cánh cổng biệt thự Hạ gia bị niêm phong. Bà nội cô sống lặng lẽ trong một viện dưỡng lão cao cấp do người lạ tài trợ, nhưng thực chất là do một nhánh từ quỹ Diệp Thanh chu cấp. Như một lời mỉa mai vĩnh viễn, cái tên bà từng khinh bỉ, Diệp, giờ là người duy nhất cho bà một chốn cuối đời. Khi danh sách phản bội đã được trả xong từng món nợ, Tư Di đứng trước di ảnh mẹ, thắp một nén nhang, gió thổi nhẹ, như có bàn tay chạm vào tóc cô, như có tiếng ai khẽ nói, mẹ tự hào về con. Và cô khẽ đáp, con đã làm được rồi, mẹ ạ. Con không trả thù bằng máu, con trả thù bằng sự sống sót và chiến thắng. Rồi bước ra khỏi phòng, sải bước nhẹ như vừa đặt xuống gánh nặng kéo dài suốt tuổi thơ. Cơn bão phản công đã đi đến hồi kết, các thế lực cũ lần lượt bị quét sạch, Hạ thị không còn, Diệp gia phục hồi, mọi mảnh ghép trong cuộc đời Tư Di tưởng như đã khép lại, chỉ còn lại một khoảng lặng cuối cùng, khoảng lặng của niềm tin, của sự tha thứ, và của câu hỏi chưa bao giờ được cô dám hỏi thẳng người đàn ông vẫn luôn đi bên cạnh cô suốt thời gian qua, Lục Kinh Hạo. Đêm ấy, trong căn phòng tầng thượng nhìn ra cả thành phố rực rỡ ánh đèn, Tư Di ngồi đối diện anh, tay cầm một cốc rượu vang đỏ, nhưng không uống. Ánh mắt cô không còn hoảng loạn, cũng không còn mù quáng, chỉ có sự bình thản kỳ lạ, thứ bình thản của một người đã quá quen với tổn thương và đang chuẩn bị tinh thần cho một lần cuối cùng. Khi anh cầu hôn em, anh biết em là con gái của Hạ Chính Thành, là người Hạ thị muốn ép cưới, đúng không? Cô hỏi, không vòng vo, không chần chừ. Anh không ngẩng đầu, chỉ siết nhẹ ly rượu, phải một từ ngắn gọn, lạnh như lưỡi dao, và cũng chính là lưỡi dao mà cô từng sợ nhất, nhưng nay lại đón nhận nó như một vết cắt cần thiết. Cô gật đầu, khi em phát hiện anh không tàn tật,
Em đã tự hỏi, phải chăng tất cả là kế hoạch? Anh tiếp cận em, là vì lợi ích. Anh nhìn cô lúc này, mắt thẳng như không trốn tránh, lúc đầu là vậy. Anh nhận lời làm con rể Hạ Thị, vì Hạ Chính Thành hứa, sau khi kết hôn, anh sẽ có quyền tham gia điều hành tập đoàn con ở châu Âu. Em, là món quà đi kèm. Câu nói ấy rơi xuống như một cú nện vào lòng ngực cô, dù đã lường trước, nhưng vẫn đau, vẫn nghẹn, vẫn khiến cổ họng cô bỏng rát như rượu đắng. Vậy đêm tân hôn, khi anh diễn trò, tất cả cũng là dàn dựng. Giọng cô run nhẹ, không còn là người phụ nữ mạnh mẽ, vừa kết liễu một gia tộc, mà là một cô gái nhỏ đang cố bám lấy chút lý do để không sụp đổ. Lục Kình Hạo không trả lời ngay, anh rót thêm rượu vào ly cô, tay hơi run, rồi nói thật chậm, đêm tân hôn, đúng là dàn dựng. Anh muốn em thương hại anh, để em không rời đi. Vì anh biết, em là người phụ nữ duy nhất trong Hạ Thị không quan tâm đến quyền lực, và điều đó khiến em trở thành điểm yếu lớn nhất của họ, cũng là vũ khí mạnh nhất của anh. Cô cười, cười như nghẹn lại. Vậy ra em là một quân cờ. Anh siết chặt ly, rồi buông ra, đứng dậy bước về phía cửa sổ, nhìn xuống thành phố như nhìn lại tất cả những mưu mô từng tính toán. Đúng, em là một quân cờ. Nhưng rồi em lại là bàn cờ luôn cả người chơi. Anh quay lại, giọng trầm xuống. Từ lúc em nhìn anh với ánh mắt không khinh bỉ, không thương hại, không tò mò, anh biết mình sai rồi. Nhưng đã quá muộn, cô im lặng, bàn tay nắm chặt lấy chiếc ly như thể nếu buông ra, tim cô sẽ vỡ tan. Vì sao anh không nói sớm? Vì anh sợ, anh thở dài, sợ khi nói ra, em sẽ rời đi. Và sợ nhất là khi em rời đi, anh nhận ra, thứ anh muốn giữ lại không phải là Hạ Thị, mà là em. Câu nói ấy khiến cô chao đảo, nước mắt đã rơi nhưng cô không gạt đi, không phản ứng, chỉ ngồi đó, như để cơn đau tự ngấm vào máu. Từ khi nào? Từ lúc em đứng trước mặt ba anh, không một chút sợ hãi, mà nói, nếu ông dám biến tôi thành công cụ chính trị, tôi sẽ khiến tên ông không còn trên bất kỳ hồ sơ doanh nghiệp nào. Từ lúc ấy, anh không còn nghĩ đến kế hoạch nữa, anh chỉ nghĩ, làm sao để không mất em. Anh bước lại gần cô, quỳ xuống, đôi mắt từng kiêu ngạo, từng che giấu mọi thứ, giờ đầy sự hối hận. Anh đã lừa dối em. Anh không xin em tha thứ. Anh chỉ muốn em biết, mọi kế hoạch ban đầu đều kết thúc vào ngày em bước vào lễ đường. Cô nhìn anh, lòng rối như tơ. Mọi niềm tin từng dựng lại sau bao tổn thương nay lại chao đảo. Nhưng có một điều cô không thể phủ nhận, chưa từng có ai, kể cả mẹ cô, dám cúi đầu trước cô như anh đã cúi lúc này, không phải vì thất bại, mà vì hối lỗi thật lòng. Cô đứng dậy, không trả lời, chỉ để lại một câu, em cần thời gian. Không phải để tha thứ, mà để biết liệu tình yêu có đủ lớn để đè được sự phản bội hay không. Rồi rời khỏi căn phòng, bỏ lại anh đứng đó, tay vẫn đặt trên sàn đá lạnh, và ánh mắt lần đầu tiên mất hết kiểm soát. Đêm ấy, cô không về biệt thự, không về khách sạn, mà đến căn hộ cũ nơi cô từng ở những năm sinh viên, nơi không có quyền lực, không có thù hận, không có kế hoạch, chỉ có một cô gái từng tin vào những cái ôm thật, từng ngồi viết nhật ký về giấc mơ được yêu mà không cần điều kiện. Cô ngồi trên chiếc giường đơn, ôm gối, và lần đầu tiên sau nhiều tháng, bật khóc vì chính mình, không phải vì mẹ, không phải vì Hạ Thị, không phải vì di chúc, mà vì một điều đơn giản đến tàn nhẫn. Cô đã yêu một người, bắt đầu bằng dối trá. 7 ngày sau đêm sự thật được bóc trần, Diệp Tư Di không gặp lại Lục Kình Hạo, không tin nhắn, không điện thoại, không một lời hỏi han, như thể họ chưa từng là hai người cùng kề vai chiến đấu giữa dông bão, như thể khoảng thời gian cùng chia sẻ nước mắt và máu chỉ là giấc mộng nhất thời. Và cô, người từng tuyên bố có thể đánh đổi tất cả để đi đến tận cùng sự thật, giờ đây đứng lặng trước ngã rẽ cuối cùng của chính mình. Tha thứ cho người đàn ông từng biến cô thành quân cờ, hay dứt khoát buông tay để giữ lại lòng kiêu hãnh đã bị tổn thương quá nhiều lần. Sáng hôm ấy, cô nhận được một phong bì màu bạc, không địa chỉ người gửi, chỉ có dòng chữ được viết bằng tay. Nếu em vẫn muốn biết anh yêu em bắt đầu từ khi nào, hãy đến nơi em từng ngồi một mình ăn mì gói trong đêm mưa. Trái tim cô đập một nhịp khác thường, nơi ấy là căn nhà trọ nhỏ ven sông cô từng ở khi còn là thực tập sinh năm 2.
căn phòng duy nhất từng giúp cô sống sót qua những tháng ngày bị cha lạnh nhạt và bạn bè quay lưng. Tối hôm đó, cô quyết định đến, không trang điểm, không ăn diện, chỉ là cô, một tư duy chân thật nhất. Và khi cánh cửa căn phòng cũ bật mở, mùi ẩm mốc cũ kỹ như tràn về cả ký ức, nhưng điều khiến cô lặng người chính là cảnh tượng trước mắt. Căn phòng được sắp xếp y hệt như đêm mưa năm ấy, một bát mì gói bốc khói trên bàn, một tấm áo khoác mỏng đặt lên thành ghế, và trên tường là những bức ảnh mà cô không biết ai từng chụp. Cô ngồi co ro trước hiên nhà, cô khóc khi nhận thư từ chối việc, cô cười nhẹ khi lần đầu tiên được nhận lương, tất cả đều là cô. Những khoảnh khắc không ai quan tâm, không ai bên cạnh, vậy mà lại có người lặng lẽ lưu giữ chúng suốt nhiều năm. Cô quay lại, và anh đứng đó, Lục Kình Hạo, không âu phục, không khí chất tổng tài, chỉ là một người đàn ông với đôi mắt thâm quầng và vẻ mệt mỏi đến kiệt sức. Anh bước đến, không nói gì, chỉ đưa cho cô một chiếc điện thoại cũ, trong đó là một đoạn ghi âm, ngày 15 tháng 3. Cô ấy vừa rời khỏi văn phòng. Tôi muốn giúp, nhưng tôi không đủ tư cách. Tôi chỉ có thể gửi tiền vào tài khoản, cô ấy giấu tên. Đừng để cô ấy biết là tôi. Giọng nói là của anh. Năm ấy, chính người đàn ông này là người âm thầm, giúp cô trả tiền viện phí, người để lại túi đồ ăn trước cửa mỗi khi cô bệnh, người gửi email nặc danh với danh sách công ty đang tuyển dụng đúng chuyên môn cô học nhưng chưa từng nói ra. Và giờ đây, mọi thứ vỡ òa. Cô ngẩng đầu, hỏi, tại sao anh làm vậy mà không nói? Anh đáp, ánh mắt đỏ hoe, vì khi ấy anh nghĩ mình không xứng. Anh chỉ là một đứa con, thừa kế bất tài bị Hạ Thị sai khiến. Còn em là thứ ánh sáng duy nhất mà anh không dám chạm vào. Cô bước lùi lại, tim thắt chặt, không phải vì giận, mà vì một cảm xúc khác còn mạnh mẽ hơn, hoang mang. Vậy, vì sao sau đó anh vẫn lợi dụng em? Biến tình cảm thành kế hoạch. Anh im lặng, thật lâu, rồi nói, vì anh hèn. Vì anh sợ nếu không giữ em bằng quyền lực, anh sẽ mất em mãi mãi. Giây phút đó, cô muốn hét lên, muốn đập nát chiếc điện thoại trên tay, nhưng lại không thể, bởi chính cô cũng đang giằng xé giữa hai tiếng nói trong đầu, tha thứ hay trả giá. Một bên là trái tim vẫn đập loạn nhịp khi anh chạm vào, một bên là danh dự, là niềm tin từng bị phản bội đến rướm máu. Cô quay người, bước ra khỏi căn phòng, không nói lời nào. Anh không đuổi theo, chỉ đứng đó như một kẻ bị bỏ lại giữa hoài niệm. Đêm ấy, cô lang thang giữa phố, mưa rơi lất phất, và cô nhớ đến mẹ, người phụ nữ cũng từng đứng trước lựa chọn tương tự, người đã chọn yêu một kẻ phản bội và phải trả giá bằng cả mạng sống. Tư Di siết chặt bàn tay, tự nhủ, cô sẽ không để mình trở thành cái bóng của mẹ, sẽ không yêu mù quáng, nhưng cũng sẽ không đóng cửa lòng chỉ vì quá khứ từng bị bóp méo. 3 ngày sau, cô gửi cho Lục Kình Hạo một bức thư, không phải email, không phải tin nhắn, mà là thư tay. Anh đã nói sự thật, và em trân trọng điều đó. Nhưng sự thật không xóa được nỗi đau. Em không thể quay lại quá khứ, càng không thể bước tiếp nếu lòng em vẫn đầy nghi ngờ. Hãy để thời gian trả lời câu hỏi, liệu chúng ta có còn cần nhau trong cuộc đời này không? Em sẽ không chờ. Nhưng nếu anh thực sự cần em, hãy đến tìm em, không phải với tư cách người từng lừa dối, mà là người đàn ông dám yêu và dám sửa sai. Rồi cô ký tên, không là Diệp Tư Di, không là Hạ tiểu thư, chỉ đơn giản, Tư Di. Vài ngày sau, truyền thông đưa tin, Lục Kình Hạo từ chức chủ tịch chi nhánh châu Âu, rời khỏi tập đoàn gia tộc, nhường ghế lại cho em trai và chính thức rút khỏi giới tài chính. Không ai biết anh đi đâu, không ai rõ mục đích, nhưng với Tư Di, cô hiểu đó là cách anh chọn để bắt đầu lại, không bằng tiền, không bằng quyền lực, mà bằng đôi tay trắng và một trái tim đầy vết xước. Cô đứng trên tầng cao nhất của tập đoàn Diệp Thanh, nhìn xuống thành phố, gió thổi qua mái tóc dài, ánh hoàng hôn đổ bóng lên khuôn mặt bình thản của cô, người phụ nữ từng bị vùi dập, từng yêu sai, từng bị lợi dụng, nhưng chưa bao giờ đầu hàng định mệnh. Và giờ đây, trước ngưỡng cửa cuộc đời mới, cô mỉm cười, không phải vì cô đã tha thứ, mà vì cô đã đủ mạnh để lựa chọn, bước đi tiếp, dù có anh hay không. 1 tháng sau khi Tư Di gửi đi bức thư tay mang tên Không hứa hẹn, cô trở lại với cuộc sống của một nữ chủ tịch đầy bản lĩnh.
Một Diệp Tư Di mà truyền thông gọi là biểu tượng tái sinh của ngành tài chính châu Á, với mỗi bước đi đều được tính toán chuẩn xác, mỗi lời phát biểu đều khiến giới đầu tư nín lặng lắng nghe. Nhưng chỉ cô biết, sau tất cả, trong sâu thẳm của sự thành công ấy, trái tim cô vẫn mang theo một khoảng trống lạnh lẽo không tên, không ai chạm vào được, không một thứ gì lấp đầy, cho đến khi chuyến công tác đến Thụy Sĩ xuất hiện, nơi cô được mời làm diễn giả chính tại diễn đàn kinh tế Davos mùa đông. Ngày rời khỏi phi trường Zurich, tuyết rơi dày đặc, xe cô bị kẹt tại đường núi giữa lối rẽ đến Zermatt, một thị trấn tuyết trắng không nằm trong lịch trình. Nhưng khi tài xế khuyên cô nên dừng lại nghỉ đêm để chờ bão tuyết tan, cô không do dự gật đầu, như thể nơi đó đang vẫy gọi cô từ trong tiềm thức. Khách sạn cô dừng chân là một chalet gỗ nhỏ, nằm nép mình bên triền dốc, ấm áp nhưng vắng vẻ. Chỉ có vài du khách quốc tế trú tạm. Cô bước vào quầy bar để làm ấm tay, gió tuyết còn vương trên vai áo. Lúc cô ngồi xuống và gọi một ly ca cao nóng, tiếng nhạc trong quầy vang lên một bản piano quen thuộc đến ám ảnh, River Flows in You. Bài nhạc từng được phát trong bữa tiệc đính hôn của cô và Kình Hạo, nơi anh từng đứng giữa đám đông và lặng lẽ nhìn cô như một người xa lạ. Và rồi, khi tiếng nhạc vừa ngưng, người chơi đàn đứng dậy từ góc khuất quán bar, trong chiếc áo len xám, mái tóc hơi rối, ánh mắt mang theo mệt mỏi của những ngày không ngủ. Là anh Lục Kình Hạo. Khoảnh khắc đó, thời gian như đóng băng, cô không thở nổi, cũng không thể nhấc chân đứng lên, bởi trái tim cô vừa chạm một nhịp không kìm được. Anh nhìn thấy cô, đôi mắt tối sẫm ấy sáng lên rồi vụt tắt như sợ ảo ảnh. Nhưng rồi anh bước đến, rất chậm, mỗi bước như mang theo một năm đợi chờ. Đứng trước mặt cô, không một lời nói, chỉ có ánh mắt đối diện nhau. Một người giữ lại quá khứ, một người mang theo tương lai chưa rõ hình dạng. Cuối cùng anh lên tiếng, giọng khàn trầm bởi lạnh và bởi những nỗi đau chưa nói thành lời. Anh không nghĩ sẽ gặp em ở đây. Cô im lặng, rồi hỏi, vì sao anh ở đây? Bỏ lại hết tất cả, là vì điều gì? Anh nhìn ra ngoài khung cửa, nơi tuyết vẫn rơi trắng xóa như màn đêm không chịu tan. Anh đến Zermatt để học cách bắt đầu lại. Ở đây không ai biết anh là ai, không ai yêu, không ai ghét. Chỉ có những tiếng dương cầm anh từng chơi cho em nghe năm đó, và một khoảng trống anh không biết lấp bằng cách nào. Cô không biết nói gì, chỉ biết trái tim mình đang đập loạn nhịp, như chưa từng có tháng ngày xa cách, chưa từng có những lời thú tội, chưa từng có phản bội, chỉ còn hai con người, đứng trong một thế giới lặng im như bông tuyết vừa rơi. Anh đặt tay lên bàn, không chạm vào tay cô, chỉ nói, anh đã sống đúng như em muốn, không dựa vào tiền, không dựa vào quyền lực. Anh dạy nhạc ở đây mỗi ngày, kiếm đủ tiền ăn, đủ để thuê phòng nhỏ, và đủ để giữ lại bản thân mình. Em không nợ anh một lời nào, nhưng nếu em có thể tha thứ, hoặc chỉ cần muốn thử lại, anh sẽ không bước đi nữa. Cô siết tay quanh ly ca cao, hơi ấm len lỏi trong lòng bàn tay, nhưng không đủ sưởi ấm ngực trái đang run rẩy. Cô ngước nhìn anh, hỏi, anh nghĩ chỉ cần yêu là đủ sao? Anh gật đầu, rất nhẹ, không. Nhưng nếu không có yêu, thì chẳng thứ gì khác là đủ cả. Câu nói ấy khiến cô như vỡ tan, như bức tường cuối cùng của lý trí cũng rạn nứt. Cô đứng dậy, quay đi một bước, hai bước, rồi dừng lại, quay lại nhìn anh, ánh mắt đầy giằng xé, rồi bước đến, vòng tay ôm lấy anh, rất siết, rất run, như thể nếu không ôm chặt, người này sẽ biến mất mãi mãi giữa cơn tuyết trắng vô tình. Và anh ôm lại cô, không cần nói, bởi giờ đây, ngôn ngữ duy nhất còn tồn tại giữa hai người chỉ là sự im lặng đầy ấm áp. Tối hôm đó, họ ngồi bên lò sưởi, không nhắc đến lỗi lầm, không nói đến quá khứ, chỉ kể nhau nghe những điều nhỏ nhặt. Anh từng làm việc tại hiệu sách nhỏ, nơi có cô bé mồ côi thích nghe anh kể chuyện cổ tích. Cô từng ôm laptop ngủ quên giữa bảng phân tích tài chính, vì một ngày không còn anh nhắc, đến giờ ăn rồi. Và đến khi tiếng tuyết ngoài trời ngưng rơi, họ lặng nhìn nhau, biết rằng cuộc đời đã đưa họ đi rất xa, nhưng cũng biết chỉ cần còn dám yêu, họ vẫn có thể quay về. Sáng hôm sau, khi thị trấn tỉnh dậy trong ánh mặt trời đầu tiên sau bão, Tư Di đặt vé hoãn chuyến bay về Zurich, còn anh bước lên xe cùng cô, lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, không phải với tư cách một người ép cưới, không phải là người tạo kế hoạch,
không phải là kẻ phản bội tìm sự tha thứ, mà là người đàn ông đi bên cạnh cô, với hai bàn tay trắng, nhưng trái tim thật. Kể từ đêm tuyết trắng tại giờ mát, mọi thứ giữa Tư Di và Lục Kình Hạo như được gột rửa một lần nữa, không bằng lời hứa hẹn, không bằng những cú điện thoại dồn dập như thuở còn chưa biết giữ nhau, mà bằng những điều nhỏ nhặt nhất, một cái nắm tay khi bước qua đường phố đầy băng tuyết, một ánh nhìn trao nhau khi im lặng nấu ăn cùng trong căn bếp nhỏ của căn nhà thuê trọ, và một nụ cười lặng lẽ khi người kia chìm vào giấc ngủ ngay trên ghế sofa. Sau một ngày mệt mỏi, họ không còn sống để chứng minh gì với ai nữa, không còn cố gắng đẩy nhau vào vai diễn hoàn hảo, bởi họ hiểu, chỉ khi chấp nhận cả phần xấu xí và dang dở của nhau, tình yêu mới thật sự đủ vững để đứng trước cuộc đời không ngừng thử thách. Tối hôm đó, một buổi tối không hề có sao, bầu trời Thụy Sĩ bị che phủ bởi mây mù sau cơn tuyết dày, nhưng cả thị trấn lại lung linh bởi hàng trăm chiếc đèn lồng treo trên các bậu cửa. Là ngày lễ hội tuyết mùa xuân đầu tiên sau 2 năm, cô và anh đứng giữa quảng trường, tiếng người cười nói, trẻ con ném tuyết, người lớn nâng cốc chúc mừng, những cặp đôi hôn nhau dưới ánh sáng vàng ấm. Cô khoác chiếc áo len trắng, má hồng lên vì lạnh, còn anh vẫn là chiếc áo choàng đen đơn giản như mọi ngày, nhưng ánh mắt nhìn cô lại mang theo sự yên bình hiếm có. Họ không nói gì, chỉ đứng cạnh nhau như thể đã quen với sự có mặt ấy, cho đến khi một người phụ nữ lớn tuổi bán đồ trang trí gọi họ lại, đưa cho anh một chiếc hộp nhỏ. Cậu trai trẻ, tôi nhìn cậu cả tháng nay rồi, mỗi buổi tối đều ngồi chơi đàn nhìn cô gái này. Đừng đợi đến khi trời có sao mới nói điều cần nói. Bởi đôi khi, trời chẳng bao giờ sáng như ta mong. Anh nhận lấy chiếc hộp, quay sang nhìn cô, ánh mắt hơi bối rối, rồi rất chậm, anh mở ra, bên trong là một chiếc nhẫn bạc đơn giản. Không đính kim cương, không cầu kỳ, chỉ có một dòng chữ khắc nhỏ đến mức phải nghiêng ánh đèn mới thấy được. For the days we survived, vì những ngày chúng ta đã sống sót. Cô khựng lại, đôi môi hé mở định hỏi gì đó, nhưng anh đã quỳ xuống, giữa tiếng cười nói nhộn nhịp, giữa hàng trăm ánh đèn lấp lánh, giữa một đêm không hề có vì sao. Anh ngẩng đầu nhìn cô, không cường điệu, không dàn dựng, chỉ bằng một giọng nói như gió lùa qua những mảnh ký ức từng rách nát, không phải vì anh muốn sửa sai, cũng không phải vì anh nghĩ mình xứng đáng. Anh cầu hôn em, bởi vì sau tất cả, chỉ có một điều còn nguyên vẹn trong anh, là tình yêu dành cho em. Cô đứng đó, như thể toàn bộ quảng trường đột ngột rơi vào trạng thái không trọng lực, mọi tiếng ồn phía sau mờ đi, mọi ánh đèn nhòe đi, chỉ còn anh, với chiếc nhẫn bạc đơn sơ và đôi mắt trần trụi như ngày đầu tiên họ nhìn nhau không toan tính. Cô cúi xuống, không nói gì, nhưng giơ bàn tay trái ra, ngón áp út run nhẹ vì lạnh, và cũng vì rung động. Anh đeo nhẫn vào tay cô, không hề run, như thể mọi đợi chờ, mọi tổn thương, mọi lỗi lầm đều tan biến khi khoảnh khắc này bắt đầu. Rồi anh đứng dậy, không ôm cô ngay, chỉ khẽ thì thầm, không có vì sao đêm nay. Nhưng anh không cần nữa, vì em là ngôi sao duy nhất anh cần tìm. Và lúc đó, cô bật cười, một tiếng cười nghẹn nghẹn như vừa thoát ra từ lồng ngực bị nén lại suốt bao nhiêu năm, rồi vòng tay ôm lấy anh, rất chặt, rất lâu, như thể muốn in hình dáng người này vào tận cùng xương tủy. Quanh họ, đèn lồng thả bay lên trời, hàng trăm ánh sáng vàng cam thắp lên trong đêm đen, cả thị trấn vỗ tay chúc mừng, nhưng chỉ có hai người là không lên tiếng, bởi với họ, đây không còn là một buổi lễ, không là màn cầu hôn, mà là nghi thức thiêng liêng để khép lại một chương cũ, chương của những vết thương, và mở ra chương mới, nơi lòng tin không còn cần kiểm chứng, chỉ cần hiện diện. Tối hôm ấy, họ trở về căn nhà gỗ nhỏ, không tiệc rượu, không khách khứa, chỉ có 2 cốc cacao nóng, một bản nhạc không lời anh chơi từ cây đàn piano nhỏ và một cái gật đầu. Cô trao khi ngồi xuống bên cạnh anh, chúng ta kết hôn lại nhé, nhưng lần này là vì yêu. Và anh cười, gật đầu, nụ cười đầu tiên mang đúng hình dáng một người chồng, chứ không còn là một tổng tài hay một kẻ từng che giấu, từng đấu tranh, từng phản bội, bởi giờ đây họ đều là những người sống sót sau tình yêu cũ và chọn nhau một lần nữa, không cần phô trương, nhưng đủ khiến cả thế giới im lặng. Ngày cưới được ấn định vào một sáng đầu hạ, khi những bông tuyết cuối cùng tan đi trên đỉnh núi Alps,
và cánh đồng hoa dại bắt đầu ngập tràn màu tím biếc quanh thung lũng Lauterbrunnen. Họ chọn tổ chức hôn lễ ở đó, không phải trong lâu đài hay biệt thự sang trọng, mà trong một ngôi nhà gỗ nhỏ giữa triền cỏ, nơi tiếng thác vọng từ xa và gió thổi qua hàng cây mang theo mùi nhựa thông dịu nhẹ. Khách mời chỉ có vài người thân thiết, một đầu bếp già từng cho họ ăn cơm miễn phí trong thời điểm khó khăn, cặp vợ chồng chủ trọ nơi họ từng tá túc, và cô bé bán dâu tây dưới chân núi hay chạy đến cười với Tư Di mỗi sáng. Không phóng viên, không đèn flash, không váy cưới đính pha lê, chỉ có một bộ váy ren trắng giản dị và một chiếc nhẫn bạc cũ từng xuất hiện trong lễ hội tuyết. 9 giờ sáng, Kinh Hạo đứng trong căn phòng gỗ chuẩn bị chỉnh lại chiếc nơ sơ mi màu xám cho, nhìn đồng hồ, còn 1 tiếng nữa là lễ cưới bắt đầu. Anh mỉm cười với chính mình trong gương, nụ cười nhẹ tênh nhưng đầy mong chờ, như một đứa trẻ sắp nhận được món quà sau bao ngày đếm ngược. Nhưng đến 9 giờ 30 phút, khi người chủ trì lễ hỏi liệu cô dâu đã sẵn sàng chưa, thì bên phía phòng thay đồ lại chỉ còn lại chiếc váy cưới đặt trên ghế, còn Tư Di đã biến mất, không ai thấy cô rời đi, điện thoại không liên lạc được, hành lý không còn nguyên vẹn, chỉ có một mảnh giấy nhỏ viết tay đặt cạnh lọ hoa lavender. Nếu em không đến, đừng tìm em, hãy tin rằng em có lý do, và nếu có thể, hãy tha thứ thêm một lần cuối. Lục Kình Hạo chết lặng, ngón tay siết mảnh giấy đến run rẩy. Cả lễ cưới tan vỡ trong cơn hoang mang, không ai hiểu chuyện gì đang xảy ra. Anh không khóc, không la hét, chỉ rời khỏi ngôi nhà gỗ, lên xe, lao xuống chân núi tìm kiếm trong vô vọng. Từ trạm xe lửa, nhà nghỉ, khu thị trấn lân cận, mọi nơi cô có thể xuất hiện đều không có bóng dáng cô. Những ngày sau đó, anh gửi tin nhắn mỗi ngày, gọi điện, tra soát camera giao thông, kết quả vẫn là số 0, cho đến ngày thứ 7. Một email lạ gửi đến hòm thư cá nhân của anh, không tiêu đề, chỉ có một đường link, camera hành lang tầng 18, Bệnh viện Trung ương Zurich. 6 giờ sáng ngày cưới, anh mở ra, và hình ảnh hiện lên khiến anh ngã quỵ, là Tư Di, nhưng không mặc váy cưới, cô đi một mình, mặc áo khoác mỏng, đẩy cửa phòng cấp cứu. Vào trong đó là một người đàn ông trung niên đang nằm bất tỉnh với thiết bị y tế cắm khắp người. Khuôn mặt người đó là Hạ Chính Thành, cha ruột của cô, người từng được cho là đã mất tích sau sự sụp đổ của Hạ Thị. Tim anh thắt lại, trong khoảnh khắc ấy, anh hiểu tất cả, vì sao cô biến mất, vì sao không gọi điện, vì sao để lại mảnh giấy mơ hồ, bởi giữa ranh giới của hạnh phúc riêng và huyết thống máu mủ, cô lại một lần nữa phải chọn. Và như mọi lần, cô chọn hy sinh. Anh lập tức đến bệnh viện, nhưng đã quá muộn. Hồ sơ ghi lại rằng bệnh nhân được chuyển đi sáng hôm sau bằng trực thăng y tế đến một cơ sở điều trị đặc biệt tại Ý. Tên người làm thủ tục xuất viện là Diệp Tư Di, nhưng địa chỉ hoàn toàn trống. Suốt 2 tuần, sau đó, anh điên cuồng lần theo mọi dấu vết, các hãng hàng không, danh sách bệnh viện, những nơi cô từng đặt chân đến, nhưng chẳng có gì. Như thể cô đã biến mất khỏi thế giới này, chỉ để lại một khoảng trống không lời giải. Bạn bè khuyên anh từ bỏ, bảo rằng có lẽ cô không muốn bị tìm thấy, có lẽ cô chọn cách rời đi để không làm tổn thương thêm một ai. Nhưng anh không tin, bởi người con gái ấy từng quay lại với anh sau tất cả, từng tha thứ sau bao phản bội, từng trao tay đeo nhẫn mà không cần lời cầu hôn rực rỡ. Vậy thì vì lý do gì cô lại ra đi, khi chỉ còn vài bước nữa là đến hạnh phúc? Đêm thứ 15 sau lễ cưới dang dở, anh quay lại ngôi nhà gỗ ở Lauterbrunnen. Trong căn phòng đầy tro nến và hoa tàn, anh tìm thấy một chiếc điện thoại cũ trong ngăn kéo, là chiếc điện thoại cô từng dùng lúc còn ở Zermatt. Trong tin nhắn nháp chưa gửi, có một đoạn viết dở, nếu anh đọc được điều này, thì có lẽ em đã không kịp nói với anh, em tìm được bố, nhưng ông không còn thời gian. Em không thể đứng trước bàn thờ mẹ mà không đưa được ông ấy đi đoạn cuối. Em không biết mình sẽ đi bao lâu, nhưng nếu còn cơ hội, em sẽ quay lại. Nếu không, xin đừng chờ em. Lúc đó, anh gục xuống, lần đầu tiên khóc như một kẻ vừa đánh mất tất cả những gì mình có, không phải quyền lực, không phải danh dự, mà là một trái tim từng ngỡ được chữa lành, nhưng giờ lại bị cắt ngang ngay khoảnh khắc đẹp nhất. Và trong khoảnh khắc tuyệt vọng ấy, chỉ có một điều khiến anh còn níu giữ hy vọng,
là dòng cuối cô viết bằng nét mực run rẩy. Nếu còn cơ hội, em sẽ quay lại. Bởi Tư Di chưa bao giờ hứa điều gì mà không làm, và nếu cô nói sẽ quay lại, thì dù là 10 ngày hay 10 năm, anh cũng sẽ chờ. 1 năm trôi qua kể từ buổi lễ cưới không cô dâu, Lục Kình Hạo rời khỏi dãy Áp, rời khỏi thị trấn tuyết trắng, nơi từng chôn vùi cả ước mơ và lời thề chưa kịp thốt thành tiếng. Anh quay về thành phố, không phải để tìm lại ánh hào quang của giới tài chính, cũng không phải để trở lại làm tổng tài của bất kỳ đế chế nào, mà chỉ đơn giản là sống như một người đàn ông bình thường, trong một căn hộ bình thường, mở một tiệm sách nhỏ trong con hẻm yên tĩnh, nơi mỗi ngày anh sắp xếp lại giá sách, pha vài ly cà phê cho khách quen, thỉnh thoảng chơi đàn vào chiều mưa, và mỗi tối, trước khi tắt đèn, anh lại mở chiếc hộp nhỏ, bên trong là tấm thiệp cưới chưa được phát đi. Dòng tên Diệp Tư Di được viết bằng mực nâu nhạt, bên cạnh là chiếc nhẫn cưới anh giữ lại, nằm im như chứng nhân câm lặng cho một tình yêu không bao giờ trọn vẹn. Anh từng nghĩ mình sẽ chờ cô, nhưng sau 6 tháng không có bất kỳ tin tức nào. Sau khi thuê người lần tìm mọi đầu mối ở Ý và nhận lại chỉ là thông báo không tìm thấy hồ sơ, anh bắt đầu học cách sống mà không đặt hy vọng vào điều gì. Như thể nếu không chờ thì sẽ bớt đau, nếu không hy vọng thì sẽ bớt hụt hẫng. Mùa đông năm ấy, tuyết không rơi, thành phố lạnh nhưng khô, lòng người cũng lạnh nhưng không còn đau. Anh sống như thế trong chuỗi ngày không tên, cho đến ngày đầu xuân năm sau, ngày tiệm sách kỷ niệm tròn 1 năm khai trương. Anh không làm gì đặc biệt, chỉ mở cửa sớm hơn thường lệ, sắp lại vài bản sách cổ, rồi chuẩn bị sẵn 2 tách trà, một cho anh, một đặt đối diện bên kia bàn, như một thói quen vô thức, bởi nơi ấy, đáng lý ra đã từng có một người ngồi đọc sách cùng anh. Và rồi, đúng 10 giờ sáng, khi chiếc đồng hồ cũ treo trên tường vừa điểm chuông, cửa kính khẽ mở, gió thổi vào mang theo mùi hoa hạnh mới nở đầu mùa, và một giọng nói vang lên, khẽ đến mức anh tưởng là ảo giác. Nếu hôm nay vẫn còn giữ ghế trống, anh cho em ngồi lại nhé. Bàn tay anh cứng đờ giữa không trung, tim đập mạnh như lần đầu biết yêu. Anh quay lại rất chậm, và cô đứng đó, trong chiếc áo khoác trắng giản dị, tóc dài không buộc, đôi mắt vẫn là đôi mắt ấy, nhưng mang theo một điều gì đó dịu dàng và mỏi mệt hơn, như thể cô vừa đi qua một hành trình dài hơn bất kỳ ai có thể tưởng tượng. Không son phấn, không hoa lệ, chỉ có một nụ cười nhẹ tênh, nhưng đủ sức xé toang mọi lớp băng anh đã gồng mình giữ suốt 1 năm. Anh không nói gì, chỉ gật đầu, kéo ghế cho cô ngồi xuống, rót tách trà đặt sẵn, rồi hỏi, bằng giọng nhỏ hơn cả hơi thở, vì sao giờ mới quay lại? Cô không trả lời ngay, chỉ đặt lên bàn một tập hồ sơ điều trị, giấy chứng tử của Hạ Chính Thành, ảnh chụp cùng cha trong những ngày cuối cùng ông tỉnh táo, và một bức thư tay, con xin lỗi vì đã ghét cha suốt nhiều năm, chỉ vì một sự thật chưa bao giờ được kể trọn. Con tha thứ không phải vì cha xứng đáng, mà vì con cần phải bước tiếp. Hãy yên nghỉ, và nếu có kiếp sau, xin đừng im lặng nữa. Cô nhìn anh, lần đầu tiên rơi nước mắt kể từ ngày bỏ trốn, ông ấy tỉnh lại được 22 ngày. Trong 22 ngày đó, em mới thật sự được làm con gái. Nhưng ông ấy không sống được đến ngày cưới. Và em không muốn đứng trước mặt anh khi lòng em còn quá nhiều nỗi dằn vặt. Em muốn buông hết rồi mới trở về, bằng một trái tim không còn gánh nặng. Anh nghe mà như không dám thở, từng câu, từng chữ, như bóc trần mọi ngờ vực anh từng tự dựng nên. Cô rời đi không phải để chạy trốn tình yêu, mà là để giữ lại điều cuối cùng còn có thể cứu vãn trong một mối quan hệ máu mủ đã mục ruỗng từ quá khứ. Anh cúi đầu, giọng nghẹn nghẹn, anh đã tưởng em không quay lại nữa. Cô mỉm cười, em đã nói, nếu còn cơ hội, em sẽ quay lại. Và em giữ lời. Giây phút ấy, mọi bức tường trong lòng anh vỡ nát. Anh đứng dậy, bước đến ôm lấy cô, không cần hỏi thêm, không cần biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, chỉ biết rằng cô đang ở đây, bằng xương bằng thịt, bằng trái tim từng đau, từng yêu, và giờ đang đập bên cạnh tim anh. Đêm hôm ấy, họ không tổ chức lại lễ cưới, không mời bạn bè, không nhắc đến quá khứ, họ chỉ ngồi cùng nhau trong căn phòng nhỏ, chia nhau một phần cơm hộp đơn giản, bật một bản nhạc cũ, River Flows in You,
và cùng nhau viết những lời hứa mới lên mặt sau tấm thiệp cưới cũ. Lần này, chúng ta không cần thế giới chúc phúc. Chỉ cần chính chúng ta đủ tin 1 tháng sau, họ đăng ký kết hôn tại một thị trấn nhỏ ven sông, không váy trắng, không nhẫn kim cương, chỉ có 2 chữ ký và một nụ cười, trọn vẹn hơn bất kỳ hôn lễ xa hoa nào từng diễn ra, bởi hôn nhân không nằm ở khoảnh khắc thề nguyện, mà nằm ở lựa chọn giữ lấy nhau, sau tất cả.